Quỳ xuống. Người Tắc Lặc là một người xinh đẹp. Thiếu tướng quân có cần đưa hắn về không? Hắn còn lừa chúng ta. Ta thích. Đưa về để hắn lườm cho đã. Cần nuôi dưỡng hắn ta không? Nhưng mấy hôm trước thiếu tướng quân mới ép buộc dụ dỗ, khiến công tử Nguyễn gia gật đầu đồng ý thử qua lại với thiếu tướng quân. Nếu đưa người này về, chắc bên công tử Nguyễn gia sẽ hết hy vọng. Cũng không thể nhận được quả dưa này thì dứt quả dưa trước được. Ta muốn hết cả ruộng dưa. Lỡ về Nguyễn Lan hỏi tới thì làm sao? Cứ giấu bên Nguyễn gia đã. Tới khi Nguyễn Lan hỏi, ta ngụy biện cũng chưa muộn. Ngươi chính là ả trai nữ Tây Bắc không biết xấu hổ đó sao? Ta thà bỏ mạng chứ không đi theo ngươi. Ta tệ đến vậy ư? Ta chỉ muốn bình đẳng yêu thương mọi nam nhi tốt trên đời này thôi. Tử Lai, ngươi có ý gì? Chẳng lẽ hoàng hậu ở Tây Bắc sao? Hoàng thượng, ngôi hậu bị bỏ trống, bất lợi cho quốc gia. Đêm qua thần xem thiên tượng, phụ tinh ở Tây Bắc và đế tinh chiếu rọi vào nhau, có thể khiến triều đại ông ta mưa thuận gió hòa, để đế tinh hưởng phúc, sáng mãi như nhật nguyệt. Ý ngươi là dùng Tây Bắc mà đại nguyên soái Sở Tây đang trấn giữ đó sao? Đúng vậy, con gái của đại nguyên soái Sở Tây chính là nữ bá vương của Tây Bắc đó hả? Nữ lưu manh của Tây Bắc sao? Tuyệt đối không được. Đường đường là quan hậu một nước, sao có thể đùa giỡn được? Thần phản đối, thần đồng tình, thần đồng tình. Nữ bá vương Tây Bắc mà các người nói tên là gì? Bẩm bệ hạ, tên là Phùng Hanh. Hồng Hạnh. Nghe tên đã thấy không phải người ăn vào. Bệ hạ, là Phùng, không phải Hồng. Còn đại tướng quân Tây Bắc Phùng Hoàng, Phùng Phi Hoàng. Trẫm hỏi là năm nay ông ta bao nhiêu tuổi? Bẩm bệ hạ, nhẩm tính năm nay chắc khoảng 40 tuổi. Mới 40 thôi sao? Vậy thì còn sống dài lắm. Muốn hắn tự nhiên qua đời không phải là chuyện một sớm một chiều. Con gái hắn năm nay bao nhiêu tuổi? Bẩm hoàng thượng, 20. Đã 20 rồi mà vẫn chưa ổn định. Vì nữ tử này ít nhiều cũng có vấn đề. Báo, thiếu tướng quân, nguyên soái lệnh người phải về phủ ngay. Chuyện gì? Người từ kinh thành đến, còn mang theo hôn thư. Muốn nạp tiếp cho lão Phùng nhà ta? Là lệnh người về kinh thành thân. Với ai? Đương kim hoàng thượng. Cha. Thiếu tướng quân, kinh thành truyền thánh chỉ đến, lệnh cho con phải kết hôn với hoàng đế, làm hoàng hậu. Đá gì đi nữa, kết hôn cũng nên tìm hiểu đối phương là người thế nào chứ. Nếu hắn tìm hiểu trước về con thì đã không bốc đồng như vậy. Có thể hắn không nhắm đến con, mà là 40 vạn đại quân của Sở Tây ta. Cái gì? Con ghét chứ, như kệ giả dối, đâm bị thóc chọc bị gạo. Cha, hay hôm nay chúng ta tạo phản đi. Phản, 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 phản. phản, phản, phản. Tạo phản thì dễ, nhưng sau khi tạo phản, ai lên làm hoàng đế đây? Dù sao ta cũng không muốn. Còn muốn không? Con, quản lý đa số đều đẳng mệnh, con cũng không muốn. Con còn nhỏ. Phản, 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 phản gì mà phản chứ?
suốt ngày chỉ nghĩ tới chuyện tạo phản. Ta thấy các người muốn làm phản tặc đến điên rồi. Từ xưa đến nay, thắng làm vua thua làm giặc, phản tặc đều là tên gọi kẻ yếu mà thôi. Phùng gia là danh gia võ tướng, tuyệt đối không thể làm phản. Hơn nữa, phản tặc không tốn tiền sao? Nhưng mà nếu con làm hoàng hậu, đến khi có con cái, nếu hoàng thượng không nghe lời, chúng ta diệt gia giữ con, chẳng phải cách này tiện hơn tạo phản sao? Đến lúc đó cả nhà ủng hộ cho con. Cha, nếu không có gì, cha đừng có chọc mẹ con nha. Vậy tỷ tỷ thật sự sẽ đến kinh thành gả cho hoàng đế sao? Chuyện này ta đã nói rất rõ ràng rồi. Đi đường nào tự con chọn đi. Hoàng thượng thật sự quyết định cưới Phùng thị nữ làm hoàng hậu sao? Người nghĩ thánh chỉ của trẫm là trò đùa chắc? Thần không dám. Chỉ là Phùng thị nữ này có tiếng xấu. Trẫm sai ngươi đi tìm chân dung của Hồng thị nữ. Đã tìm thấy chưa? Tìm thấy rồi. Nhưng mà đưa đây. Hoàng thượng nên chuẩn bị tâm lý trước đi. Xấu lắm sao? Trẫm chưa từng gặp người xấu nào sao? Cô ta xấu thì thôi đi, sao còn mọc cả râu nữa vậy? Theo tin tức từ bên sở Tây, Phùng thị nữ nhìn như thế này. Hơn nữa còn nam tính hơn cả nam tử nữa. Nhưng lông mũi của ta mọc ra khỏi mũi luôn rồi. Người nói với trẫm đây gọi là nam tính sao? Hay là hoàng thượng vì Giang Sơn xã tắc, nhìn một chút đi. Nếu hoàng hậu không nghe lời, cùng lắm thì hoàng thượng lấy lý do hoàng hậu bệnh nặng, tuyên Phùng Nguyên Soái vào kinh thăm con gái. Chỉ cần Phùng Nguyên Soái bước vào kinh thành, mọi chuyện sẽ dễ dàng giải quyết. Hoàng thượng, hoàng thượng. Đây, giao gấp trong đêm, gửi cho Vĩnh An Dương, mời hắn vào cung uống rượu hỷ của trẫm. Dạ. Khoan đã. Tiền thể tiết lộ cho hắn biết rõ tuyến đường Hồng thị vào cung. Nếu Vĩnh An Dương biết được hoàng thượng cướp Phùng thị nữ, nó không chừng sẽ tìm cách phá rối. Nếu như hắn còn biết tuyến đường Phùng thị nữ vào kinh, lỡ như cái gì? Lỡ như hắn không nhịn được, ra tay lấy mạng Hồng thị nữ, thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Nhớ kỹ, sau khi Vĩnh An Dương ra tay, đừng để cho hắn mang xác của Hồng thị nữ đi. Bất kể là dùng cách gì, cũng phải đưa Hồng thị nữ về đây. Thuộc hạ đã hiểu rõ. Thuộc hạ chỉ sợ lỡ như sao ngươi nhiều lỡ như vậy? Lỡ như chọc giận Phùng gia, Phùng Phi Hoàng bất chấp tất cả phát động binh biến, thì phải làm sao đây? Làm sạch sẽ chứ. Ngươi chọc giận Phùng gia chỉ có thể là Vĩnh An Dương. Ta nhớ là hình như có một vị quan kinh thành đi cùng chúng ta. Lẽ nào nhớ nhầm rồi sao? Nếu nô tỳ không nhầm, chắc hẳn bọn họ bị bỏ lại đằng sau. Chuyện lúc nào vậy? Chắc là khoảng đây 6-7 ngày. Người ở địa phận sở Tây đúng là dã man và thô lỗ.
Phùng thị nữ này kiêu căng ngạo mạn. Nếu cô ta làm hoàng hậu, thật sự là không dám tưởng tượng được. Đừng nói nhảm nữa, mau đuổi theo. Nếu không sẽ lạc mất đó. Nếu như bị lạc thì khó mà giải thích với hoàng thượng được. Biết thiếu tướng quân rất muốn có con, chỉ cần đêm tân hôn cho hoàng đế uống chút bột này, đảm bảo sẽ hung hãn như sói. Khoan đã, nô tỳ chưa nói hết. Có thể thừa cơ thu phục hắn, mới có cơ hội có con trai ngay. Bột này là bột gì? Mảnh, đam, khốc, lốc. Nghe tên thôi đã thấy là đồ tốt rồi. Bọn chúng lộ diện chưa? Hắn đã phái người đi. Nhưng mà người của chúng ta phát hiện người của hắn dường như không có ý định ra tay. Ngược lại giống như đang âm thầm bảo vệ Phùng thị nữ. Chắc là đã nhìn thấu mưu kế của hoàng thượng. Một lũ vô dụng. Vẫn phải để trẫm tự ra tay. Đi gọi Từ Lai tới đây. Dạ. Từ ngày mai ngưng triều vài ngày, trẫm sẽ nói với bên ngoài. Trẫm đến chỗ của ngươi luyện đan trường sinh bất lão. Ngươi nhất định phải giữ kín bí mật, chờ trẫm quay về. Thần sẽ cố gắng. Thiếu tướng quân, đám người đó âm thầm bám theo 100-200 dặm rồi. Địch không động, ta không động. Địch vừa động, ta xử tới bến. Chủ nhân, bọn chúng ở đó. Ra tay. Bọn họ đánh cái gì vậy? Không phải nên nhắm vào chúng ta sao? Chắc là hai phe thế lực, quan gia ngõ hẹp. Không đấu một trận thì không nhìn được. Trời tối ôm như vậy lại còn bịt mặt, thật làm màu quá đi. Đến mức này rồi bọn họ vẫn phân biệt được địch ta. Nói là điều gì? Nói là điều gì? Nói là bọn họ thực sự rất làm màu. Nhưng mà cũng có thể là bọn họ bịt mặt là do không muốn bị ta nhìn thấy. Không phải có thể, mà là chắc chắn. Thiếu tướng quân nhìn kìa, hình như đám người này đánh không lại hai người đó. Ít nhiều cũng giúp chúng ta suốt dọc đường. Cứ vậy sẽ bị tiêu diệt hết. Chúng ta phải ra tay thôi. Nhìn ra chưa? Hai người đó là chủ tớ. Một cặp chủ tớ dám đơn phương độc mã đến xử ta, chứng tỏ bọn họ rất tự tin. Ta thích giao thiệp với người tự tin. Đi xử bọn họ. Khoan đã. Nếu không tập trung sẽ mất mạng đó. Đánh lâu như vậy, đến lượt ta rồi.
Chủ nhân, đi. Thiếu tướng quân, người không sao chứ? Không sao. Ta đánh nhanh được hắn, không trúng bao nhiêu lực. Hơn nữa, chỗ này thịt dày, chịu đòn được. Thịt chỗ này có dày thế nào cũng không thể tùy tiện đánh đâu. Cái này nhặt được ở chỗ giao đấu với hai tên áo đen kia. Chắc là hai người bọn họ đánh rơi. Ta biết rồi. Chỉ cần điều tra rõ lai lịch của miếng ngọc bội này là có thể tìm được hai tên đó. Ngươi thấy tên áo đen nào để làm chuyện xấu mà lại mang theo miếng ngọc bội trắng như vậy chưa? Đúng vậy. Trước đây chúng ta làm chuyện xấu, tất cả mọi thứ trên người đều được cất giấu gọn gàng, chỉ sợ làm rơi đồ tại hiện trường. Cho nên chúng ta thấy những thứ này ở hiện trường, nói lên điều gì? Nói lên hai người bọn họ không đủ thận trọng. Chẳng lẽ không phải cố ý đánh rơi sao? Không biết, cũng đừng hỏi. Chủ nhân, có sao không? Khốn nạn. Người đó tuy không yếu, nhưng cũng trúng một chưởng của chủ nhân. Chẳng được lại làm gì đâu. Hắn trúng một chưởng của trẫm, trẫm lại ăn hai quyền của hắn. Người nghĩ giống nhau sao? Là lỗi của thuộc hạ đã không thăm dò kỹ càng thân thủ của những người bên cạnh Phùng thị nữ. Xin chủ nhân giáng tội. Nhưng mà dù chưa thể làm gì Phùng thị nữ, nhưng ngọc bội của Vĩnh An Dương đã rơi ở hiện trường. Mục đích đã đạt được rồi. Còn về ba cái tên đánh thuê ở bên cạnh Phùng thị nữ tối nay, sau khi bọn chúng vào kinh, kiểu gì cũng không thoát được. Hôm nay bọn chúng dám ra tay với chủ nhân, ngày sau bắt ba tên đó ra, trừng trị cũng chưa muộn mà. Chủ nhân, chủ nhân. Hoàng thượng, thế này đã bị con mèo con cào sao? Mèo con sao? Hắn cũng xứng sao? Rõ ràng là xài lan hổ báo. Rốt cuộc là loại xài lan hổ báo nào lại dám kiêu ngạo như vậy trước mặt hoàng thượng chứ? Súc sinh. Trẫm tạm cho chúng kiêu ngạo vài ngày. Mấy ngày trẫm không có ở đây, bá quan có gây chuyện gì không? Không có. Chỉ là bá quan đang bàn tán rằng hoàng thượng quá mê mẩn thuật luyện đan, không màng chính sự. Nếu cứ cố chấp không tỉnh ngộ, đến lúc đó thì nên chọn ai làm vua mới. Một lũ ngu ngốc. Tên đáng ghét đó đánh Thiếu tướng quân ra đông nỗi này. Nếu để nô tỳ tóm được hắn, nô tỳ nhất định sẽ làm gọi hắn. Ngươi để tóm hắn bằng cách nào? Việc này không có. Chỉ cần bàn tay người nào khớp với dấu tay này, người đó chính là hung thủ. Chẳng lẽ kêu mọi người lần lượt đến thử dấu tay trên ngực của thiếu tướng quân, vậy chẳng phải ai cũng được sờ thiếu tướng quân một cái? Đây là một ý kiến không tồi. Không tồi chỗ nào. Chỉ còn 2 ngày là chúng ta vào kinh. Sa đại hôn lỡ bị hoàng thượng nhìn thấy thì sao? Đúng đó, cũng không thể để bọn họ phát hiện thiếu tướng quân từng bị dỗ vào chỗ này. Cái này đơn giản, ta không cởi đồ là được rồi. Đêm tân hôn thiếu tướng quân không muốn có con trai sao? Không cởi đồ sao mà làm hắn được? Nhất định phải cởi áo sao? Chỉ cởi quần thôi thì phạm luật sao? Hình như cũng được. Nhưng mà lỡ như hoàng thượng vẫn vô tình phát hiện thì sao? Vậy thì chỉ có thể nói với hắn
Đây là vết bớt của ta. Ai lại có vết bớt hình dấu tay? Sao lại không? Kiếp trước lúc đầu thai, ta bị Diêm Dương dỗ một phát đến nhân gian. Nếu hắn không tin, tự đi hỏi Diêm Dương đi. Lời này của thiếu tướng quân hình như nghe có lý. Học hỏi đi. Giống quá đi. Chắc không? Nhóm người Phùng Thị Nữ đã đến. Tối nay thuộc hạ sẽ phái người đi thăm dò tung tích ba tên đó. Một khi điều tra rõ ràng, lập tức bắt về để hoàng thượng xử lý. Lần trước mình và chủ nhân không chuẩn bị kỹ lưỡng nên mới phải chịu thiệt. Bây giờ trong cung nhiều cao thủ như vậy, còn sợ không thăm dò được thân phận ba tên đó sao? Một lũ vô dụng. Ngẩng đầu lên. Là thuộc hạ vô năng. Bọn chúng có bao nhiêu người? Có nhìn rõ mặt mũi của chúng không? Lần này chỉ có 2 người, che kính mặt, không nhìn rõ mặt mũi. Không đúng. Bên cạnh Phùng Thị Nữ phải có 3 người mới đúng chứ. Còn biết xấu hổ nữa sao? Dấu chân trên mặt các người nhìn rất nhỏ nhắn, giống dấu chân của nữ tử. Không thể nào là nữ tử. Sao lại nói vậy? Nghe giọng của bọn chúng là nam mà. Giọng nói có thể ngụy trang, nhưng sức lực của bọn chúng rất mạnh, rất giỏi đánh đấm, còn biết chửi nữa. Hơn nữa, chửi rất thô tục. Nữ tử không chửi thô tục như vậy được. Sao đây chửi người? Đừng có chửi thô tục như vậy. Nhưng mà lúc chúng ta ở Tây Bắc đều chửi người như vậy. Đó là ở Tây Bắc, còn đây là Kinh Đô. Chúng ta mới tới. Đừng để người ta thấy chúng ta khó gần. Vậy sao để có người đột nhập đánh nữa không? Bị bắt nạt tới nơi, đánh lại. Đánh rồi lại cảm thấy chúng ta khó gần. Ngươi có thể đánh xong rồi làm bạn với họ sao? Lỡ bọn họ không chịu thì sao? Thì đánh thêm một trận nữa. Lần này chúng ta vào cung phải tiết chế lại, không thể dễ dàng để lộ trước mặt người khác. Nơi đông người khó lòng đề phòng. Nghĩa là sao? Không để lộ, vậy là chúng ta che mặt vào cung. Chắc ý của thiếu tướng quân là đừng dễ dàng lộ thân thủ. Hai người cứ coi ta là một hoàng hậu có sức trói gà không chặt. Chúng ta làm quen tình hình trước, đứng vững chân rồi tính tiếp. Không biết tên cậu hoàng đế đó trông như thế nào, có đẹp trai hay không? Bất kể có đẹp trai hay không, thiếu tướng quân cũng đến đây kết hôn rồi. Nói thì nói vậy, nhưng mà nếu hắn đẹp trai sẽ khiến người ta yêu thương hơn. Không sao đâu thiếu tướng quân. Nếu mặt mũi xấu xí, sau khi tắt đèn đều như dao. Sao mà như dao được? Khỏe như trâu và yếu như gà, vẫn có sức khác biệt lớn lắm. Thiếu tướng quân, nô tỳ vừa đến Khâm Thiên Giám hỏi thăm về hoàng đế. E là người phải thất vọng rồi. Hắn nói Thăm dò tin tức của chủ nhân hả? ta muốn. Chẳng lẽ là đương kim hoàng thượng tướng mạo xấu xí, tính tình không tốt, còn khó gần gũi, thì chủ nhân và ngươi không gả nữa sao? Theo nô tỳ thấy, đây không phải câu hỏi ngược, mà là câu khẳng định. Tên hoàng đế này quả thực
Không có điểm nào tốt. Thường là bậc làm quan đều sẽ nói tốt về quân dương. Nếu quân dương trông tạm tạm, thần tử sẽ nói thành cực đẹp. Nếu quân dương không đẹp, thần tử sẽ nói thành không xấu. Nhưng mà ngay cả thần tử cũng nói xấu, thì quả thực là xấu không tả nổi. Chẳng lẽ đêm tân hôn của ta phải tắt đèn làm thật sao? Vẫn nên tắt đi, nếu không thiếu tướng quân sẽ mất hứng lắm. Nhưng mà đôi thì tìm được Mama trong cung, họ nói có thứ tốt muốn tặng cho thiếu tướng quân. Vào đi. Đây là báo vật gia truyền, dạy hoàng hậu làm thế nào phục vụ hoàng đế, lấy lòng hoàng đế. Vĩnh là con nhà phú quý, biết cách chơi, thật khiến người ta mở rộng tầm mắt. Thật là không dám nhìn đó. Hai gia đầu này chưa xuất giá, đừng có xem mấy cái này. Không sao đâu, hai đứa này cũng thích xem. Hai gia đầu của ta tuy là chưa xuất giá, nhưng cũng không phải là người nhỏ mọn câu nệ. Hoàng hậu đã học được cách làm hoàng thượng vui chưa? Hắn vui hay không ta không biết, nói chung xem xong ta vui rồi. Xem được bao nhiêu thì phải học vài phần. Có gì mà phải học, cứ làm thôi. Cầu mong đế hậu hòa hợp, từ nay quốc vận hưng thịnh, mưa thuận gió hòa. Bóp ta. Chuyện nhỏ. Đã xấu xí thì thôi đi, sao sức lực còn khỏe vậy chứ. Dùng sức mạnh vậy làm gì? Muốn bóp gãy tay của trẫm sao? Ta thấy hoàng thượng vừa rồi nắm chặt tay ta cảm nhận được tình ý của người, nên cũng muốn thể hiện sự nhiệt tình của mình. E là nàng hiểu lầm tình ý của trẫm rồi. Vậy hoàng thượng đừng hiểu lầm sự nhiệt tình của ta. Nữ nhân nào mà lại có sức lực như nàng chứ? Ta sinh ra ở vùng Ba Chi Tây Bắc, những thứ khác không học được, chỉ học được chút sức lực, để hoàng thượng chê cười rồi. Hôm nay là ngày đại hôn của chúng ta, nàng làm tổn thương long thể của trẫm, trẫm hoàn toàn có thể trị tội nàng. Chỉ vì ta làm ngài đau sao? Trẫm có thể nói nàng hành thích, như vậy thì tội nàng khó tha. Hành thích? Hành thích kiểu gì? Kiểu nắm tay sao? Hoàng thượng, thật sự nên dâng hương rồi. Lễ thành. Đưa hoàng hậu về cung.
Cửu hoàng đế. Nương nương, nô tài Uông Minh Đức, chuyên quản việc hậu cung. Sau này nương nương có việc, cứ sai bảo nô tài. Bây giờ, đưa nương nương về cung nghỉ ngơi. Vất vả rồi. Ngươi ra ngoài cổng cung, cho củi hồi môn và người của ta vào đây đã. Nương nương, theo thông lệ, người đưa dâu phải trả về phủ. Huống chi còn là thi vệ. Sao mà vào cung được chứ? Hậu cung không được có thị vệ sao? Có thì có, nhưng đều là do đại nội phái tới. Vậy ngươi đi nói với đại nội không cần phải phái nữa. Ta tự mang theo rồi. Đây, không hợp quy củ đâu nương nương. Ngươi xem đi, phu thê dân gian kết hôn, sau khi bái đường còn phải vào viên phòng. Quan thượng bái đường xong là bỏ đi. Người có tuân thủ quy củ đâu. Cho nên quy củ là đặt ra cho người khác. Ta lại không phải người khác, ta là hoàng hậu của người, nên hai bọn ta đều không cần tuân thủ quy củ. Mau lên đi. Nếu hoàng thượng hỏi đến, ta sẽ nói với người. Người mau đi mở cửa đi. Dễ nhân đó thật sự gan to hơn trời. Ta dám dùng sức như vậy bóp tay trẫm. Nàng ta là kim sát sao? Hôm nay hoàng thượng đại hôn, không dự định đến trung cung xem thử sao? Xem gì mà xem cô ta mặt mũi xấu xí hay là thô lỗ dã man? Dù gì cũng là hoàng thượng chủ động liên hôn với Phùng gia. Bây giờ đêm tân hôn lại lạnh nhạt với hoàng hậu, lại là Hồng gia. Vậy nên sau này trẫm đừng phải nhìn sắc mặt của Hồng gia sao? Là Phùng. Tình hình trung cung thế nào? Hoàng hậu có chợ sốt ruột không? Không có. Hoàng hậu bận lắm. Nàng ta bận gì? Cô ta đã đưa hết thị vệ của Phùng gia vào cung rồi, hoàn toàn biến trung cung thành địa bàn của mình. Nàng ta xem hoàng cung của trẫm thành quê nhà Tây Bắc của mình sao? Có cần đuổi hết thị vệ của cô ta ra khỏi cung không? Đuổi ra khỏi cung sao? Vậy đi đâu mà tìm ba tên giải nhân đó? Hoàng thượng, Di Thanh cung phái người đến, nói chứng đau đầu của nương nương tái phát. Hoàng thượng có muốn đi xem không? Đây là bệnh cũ rồi, thái y khám cũng vô dụng. Cứ đợi trẫm đi. Trẫm đúng là thuốc tiên linh đan. Chỉ cần trẫm đến, nàng ta liền khỏi bệnh ngay. Hoàng hậu, người và của hồi môn đều đưa vào hết rồi. Nơi đây là địa bàn của chúng ta sao? Thế nào, hoàng thượng có đẹp trai không? Nói đến chuyện này, ta chưa nhìn rõ mặt mũi của hắn. Nhưng mà không sao, tối nay sẽ rõ ngay thôi. Đi hỏi xem khi nào hoàng thượng tới. Đừng hỏi nữa, tối nay hoàng thượng chưa chắc đã đến đâu. Gia quý phi gì đó đau đầu, hoàng thượng tức tốc chạy đến chỗ cô ta. Sớm không đau, muộn không đau, nhằm vào đúng tối nay mà đau. Đầu cô ta thật biết chọn thời điểm. Cả hoàng thượng nữa. Rõ ràng hôm nay đại hôn với hoàng hậu còn chạy qua đó. Hắn cố tình làm người mất mặt đó. Ngươi bớt lời lại đi. Hoàng thượng thương yêu nữ nhi yếu đuối, cũng giống ta yêu mến các nam nhi tốt trên đời thôi. Nhưng mà người ưu tú giỏi văn giỏi võ như hoàng hậu, vốn tưởng khi vào cung ít nhiều có thể khiến hoàng thượng cảm thấy kinh ngạc. Nếu hoàng thượng yêu quý hoàng hậu, sau này giải tán hậu cung chỉ sủng ái hoàng hậu cũng không phải không thể. Không thể có suy nghĩ đó được. Vậy chẳng phải hắn sẽ trông chừng ta rất kỹ sao? Làm người phải lý trí, không thể mất khôn. Cũng đúng. Dù sao hoàng hậu cũng có không ít nam nhi tốt. Vậy tối nay phải làm sao? Cứ đợi hắn đã. Đừng để cậu hoàng đế có cớ nói tiếc cho gói bột đó của nô tỳ. Đã cho vào rượu rồi, có gì mà tiếc. Cứ giữ đó. Khi nào hắn đến, khi đó ta cho hắn uống. Người không hiểu đâu, rồi để lâu sẽ mất mùi rượu. Vậy thì sợ gì? Lấy ít đường, pha thành nước đường cho hắn uống. Vẫn là hoàng hậu có cách.
Hôm nay hoàng thượng và hoàng hậu đại hôn, đều tại thân thể thần thiếp không khỏe. Hay là bây giờ trẫm đi? Hoàng thượng đã đến đây rồi thì ngồi với thần thiếp một lát đi. Đêm nay hoàng thượng vốn phải ở Trung Cung, không biết hoàng hậu có trách thần thiếp không? Điều này thì trẫm không biết. Hay là trẫm sai người thay này đi hỏi thử. Hình như đầu thần thiếp càng đau hơn rồi. Hoàng thượng xoa cho thần thiếp đi. Trẫm đã đến đây rồi, không vội. Có dư thời gian để xoa cho nàng. Ái Phi khát nước rồi chứ? Nào, uống chút nước đi. Thế nào? Bây giờ còn đau đầu không? Hoàng thượng, chúng ta đi nghỉ thôi. Hoàng thượng. Hoàng thượng. Viên trước tình đan này quả nhiên lợi hại. Cái gì đây? Trước tình đan. Hoàng thượng không thích nữ sắc, nhưng lại không thể không giả vờ cho các đại thần hủ bại thấy. Lần trước hoàng thượng hỏi thần cách giải quyết chính là viên đan này. Sau khi dùng viên đan này sẽ khiến cho người ta có ảo giác đang ân ái. Để quý phi nghỉ ngơi cho tốt, đừng vào quấy rầy. Dạ. Hoàng thượng, đêm khuya sương nặng, cẩn thận cảm lạnh. Không cần đâu. Hoàng thượng định đến thăm cung của hoàng hậu sao? Đi, đi xem thử hoàng hậu của trẫm. Hoàng hậu. Hoàng hậu. Hoàng hậu. Hoàng thượng đến rồi. Ai đến? Là hoàng thượng. Không phải hắn đang ở chỗ quý phi sao? Cũng không cần vội vã chạy qua đây. Để ta đi đốt đèn. Đừng đốt, lỡ như làm hoàng hậu giật mình tỉnh giấc thì sao? Nương nương, hoàng thượng vào cửa chính rồi. Phái người truyền lời rằng không cần đốt đèn, tránh làm phiền nương nương nghỉ ngơi. Thôi vậy để ta ứng phó hắn một chút. Hoàng hậu, rượu này còn uống không? Cứ thấy khó chịu thật. Nửa đêm đầu ở chỗ người khác, nửa đêm sau chạy qua chỗ người, cứ như cảm giác chưa rửa sạch sẽ, cứ như xương người khác vừa ăn xong nhả ra. Chẳng lẽ là giặt lên gặm lại lần nữa? Thôi để đưa tiền mang đó đi. Khoan đã đến đây rồi, cho hắn uống. Hoàng hậu định đêm nay thu phục hắn có con trai luôn sao? Để ta xem thử mảnh nam sẽ khóc lóc thế nào. Hoàng thượng giá đáo. Thảo nào ai làm hoàng đế cũng đoản mệnh. Nửa đêm rồi còn ra ngoài sông chơi, gan chịu nổi không vậy? Nửa đêm đầu đến một nơi, nửa đêm sau đến một nơi khác. Cho dù gan chịu nổi, thận cũng không chịu nổi. Hoàng thượng giá đáo.
Các ngươi lui xuống hết đi. Dạ. Hoàng hậu thấy trẫm, tại sao không hành lễ? Xin thỉnh hàng hoàng thượng. Lười biếng quể quải như vậy, xem ra hoàng hậu không phải thật lòng quan nghênh trẫm. Hoàng thượng, người thử nghĩ xem, bây giờ là giờ nào rồi? Bất kể trẫm đến lúc nào, hoàng hậu đều phải ra đón. Hoàng thượng, ban ngày bận rộn bao việc, ban đêm cũng bận rộn bao việc, cả ngày đều bận rộn bao việc. Buổi sáng buổi chiều đều phải chạy đến nhiều nơi. Xét về quản lý thời gian, người đúng là vô địch. Người thực sự vất vả rồi. Nàng cũng không cần phải mỉa mai như vậy đâu. Chẳng qua là quán trách trẫm đêm tân hôn không đến đây chứ gì. Trẫm đã đến rồi đây. Nếu đã đến rồi, rượu hợp cẩn còn chưa uống. Uống đi. Đúng là nên uống rượu hợp cẩn. Không phiền hoàng hậu tốn công, trẫm đích thân rót rượu cho nàng. Đa tạ hoàng thượng. Đây là rượu bí truyền trong cung, phải lắc nhẹ một chút mới có thể tỏa ra hương thơm của nó. Vậy người cứ lắc nhiều vào. Nào. Rượu ngon. Sao thuốc này tác dụng chậm vậy? Sao vẫn chưa phát tác vậy? Chẳng lẽ lượng thuốc không đủ sao? Hoàng hậu muốn thêm một ly không? Cũng đúng ý ta. Cạn ly. Cạn ly. Rượu ngon. Thêm một ly nữa. Được. Rượu ngon. Hình như uống hết rượu rồi. Vậy tiếp theo, hoàng thượng định thế nào hả? Hoàng hậu thì sao? Ta muốn đi ngủ. Trẫm cũng đi ngủ. Trùng hợp thật. Hôm đó quả thật trẫm đã dỗ trúng ngực của người đó. Nếu không có gì bất ngờ, chắc chắn vết tích vẫn chưa biến mất. Trời tối quá, hình như dấp phải hoàng thượng. Đau quá đi mất. Nàng dám đánh trẫm hả? Chuyện lúc nào vậy? Lúc nãy nàng tát trẫm một cái, còn dám ngụy biện sao?
Vừa nãy ta bị hoàng thượng đẩy một cái ngã xuống đất. Lúc ngã, hình như cánh tay bất cẩn, bị trẹo một chút mới chạm vào hoàng thượng. Đó hoàn toàn là phản ứng bản năng cơ thể. Sao gọi là đánh chứ? Không gọi là đánh. Vậy thì gọi là gì? Cùng lắm gọi là tay ta quẹt trúng mặt hoàng thượng một cái. Càng huống hồ, vừa nãy hoàng thượng cho ta một cú mới gọi là đau. Hoàng thượng, thánh chỉ là người kêu ta vào kinh kết hôn, ta cũng chỉ tuân chỉ vào kinh, cũng đã cùng người hoàn thành hôn lễ rồi. Kết quả thì sao? Gia quý phi gì đó của người bị đau đầu, người liền tới đó xoa bóp toàn thân cho cô ta, để là một mình ta trong lãnh cung. Nếu người không thích ta, khinh thường ta, người có thể thả ta trở về Tây Bắc. Không cần vừa đánh vừa mắng vừa đá ta như vậy đâu. Nếu là người đuổi ta về Tây Bắc, người yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không bước vào kinh thành nửa bước, tuyệt đối không làm chướng mắt người. Hoàng hậu nói quá rồi. Nếu trẫm khinh thường nàng, sao lại chủ động cưới nàng chứ? Lúc nãy nàng giẫm trẫm một cái, trẫm theo bản năng cơ thể mà đẩy nàng ra. Điều này có thể thông cảm. Giống như vừa rồi tay của nàng quẹt trúng mặt trẫm một cái, cũng cùng một lý lẽ. Nếu vừa nãy hoàng thượng không đưa chân ra, sao ta có thể giẫm chân người? Trẫm đưa chân ra là để hoạt động một chút. Có khi nào là do hoàng hậu không nhìn đường không? Hoàng thượng, chân của người đưa ra ngoài gần như cua bọ ngang vậy. Chân dài cũng là lỗi của trẫm sao? Vậy ra đây là sự cố ngoài ý muốn hả? Không sai, là sự cố ngoại ý muốn. Hoàng thượng, đêm khuya rồi, ta mệt rồi, ta muốn nghỉ ngơi. Sao thuốc vẫn chưa có tác dụng vậy? Trẫm đột nhiên nhớ ra vẫn còn công vụ chưa sao? Hoàng hậu ngủ trước đi. Lạ thật, sao thuốc không có tác dụng? Cứ như vậy, làm sao mà có con trai ngay được? Cẩu hoàng hậu. Cẩu hoàng đế, tỷ lệ eo hông cũng rất đẹp. Tiếc là chỉ được cái mã. Chuyện đó nhanh vậy sao? Hoàng thượng vừa vào chưa được bao lâu đã đi ra rồi. Rượu này uống hết. Nhưng mà hôm qua lúc hoàng thượng đi ra vẫn rất bình thường. Bột của ngươi hoàn toàn vô dụng. Sao có thể chứ? Đó là công thức độc quyền của nô tỳ. Mảnh nào cũng không ngồi yên được. Hắn uống nửa bình rồi, chẳng có chút phản ứng nào. Hoàng hậu uống nửa bình còn lại sao? Sao hoàng hậu có thể uống? Ngươi xem, vết rượu ở cạnh ghế. Tấm thảm có mùi rượu. Có khi nào hoàng thượng cũng không uống? Tên tiểu hoàng đế này cũng thật nhiều mưu mẹo. Ta không thu phục được hắn ư? Vậy tiếp theo hoàng hậu định làm thế nào? E là hắn đã nghĩ ta có ý định diệt gia giữ con, không muốn ta mang thai. Không sao, ta vẫn còn có cách khác. Nương nương, chỉ lác đác vài người đến trong cung bái kiến, nghĩ thôi cũng thấy thê lương. Hãng phụ từ Tây Bắc đến, sao được mọi người tin phục? Đúng vậy, mọi người không biết đâu. Đêm tân hôn tối qua, hoàng thượng bị cô ta dọa sợ, bỏ đi ngay trong đêm. Vẫn là quý phi nương nương được sủng ái, hoàng thượng đại hôn còn không quên chạy đến chỗ người. Tuyên, ý chỉ của hoàng hậu nương nương. Sau này, các phi tần trong cung thị tẩm đều phải tuân theo kế hoạch.
gì chứ? Chẳng qua là để lôi kéo. Cái gì? 1 tháng thì tẩm 4 lần. Trời ơi! Trước đây ta còn chẳng được gặp mặt hoàng thượng, bây giờ 1 tháng có thể gặp hoàng thượng 3 lần. Phải đó, ta cũng được 2 lần. Ta cũng được. Nghe nói hoàng hậu nương nương rộng lượng với mọi người. Nếu được người ưu ái, sau này cơ hội hầu hạ hoàng thượng sẽ nhiều hơn. Đúng vậy. Cũng tốt hơn là đi theo Gia quý phi. Chúng ta đi theo cô ấy chẳng có chút lợi lộc gì. Quý phi nương nương, thần thiếp hơi đau đầu, thần thiếp xin phép cáo lui. Thần thiếp cũng xin cáo lui. Thần thiếp cáo lui. Thần thiếp xin cáo lui. Gió chiều nào theo chiều đó. Sao không có tên của bổn cung? Một mình Gia quý phi được sủng ái, cơ thể hao tổn. Đúng lúc nhân cơ hội này cho cô ấy nghỉ mệt một chút. Sao hoàng hậu chỉ lo sắp xếp người khác, bản thân thì sao? Hay tự sắp xếp bản thân nửa tháng đi. Cả hậu cung chỉ có một con ngựa, ai ai cũng muốn cưỡi. Ta mà xếp nửa tháng, người khác lấy gì cưỡi? Vậy cũng không thể không xếp ngày nào chứ. Như vậy làm sao mà có con được? Ta đã nghĩ ra một con đường khác, không cần ta tự thân ra mặt. Đường nào? Hậu cung đông người như vậy, nhiều bụng như vậy, chả lẽ không tốt hơn ta sao? Đến lúc đó các cô ấy có con, ta chỉ cần chọn một đứa nhận về làm con nuôi, chẳng phải là xong rồi sao? Một tháng chỉ có 4 ngày là của chính trẫm. Nàng ta coi trẫm là tình háo sắc hay là trâu ngựa gì chứ? Hoàng thượng, không chỉ như vậy, hoàng hậu còn bỏ thần thiếp ra khỏi danh sách thị tẩm, nói là thần thiếp mê hoặc lòng vua. Nô tỳ nghe nói hoàng hậu mặt mũi xấu xí, làm vậy chỉ là ghen tị với chủ nhân. Hoàng thượng nhất định phải làm chủ cho chủ nhân. Nàng ta bất mãn vì chuyện trẫm có hậu cung 36 viện, hận không thể chỉ sủng ái một mình nàng ta. Đã là hoàng hậu rồi, rốt cuộc nàng ta còn có gì mà không thỏa mãn chứ? Câm miệng. Hoàng hậu là người mà cung nữ như ngươi có thể bàn tán sao? Nô tỳ biết tội. Được rồi, chuyện này trẫm tự có tính toán. Hoàng thượng biết những gì cô ta làm, chắc chắn càng thêm ghét bỏ cô ta. Sau này càng không muốn gặp cô ta. Bỏ tên của bổn cung thì đã sao? Hoàng thượng từ đầu tới cuối chỉ sủng ái một mình bổn cung. Hoàng thượng, thần thiếp vừa bay xong một chiếc áo lót màu xanh. Tối nay hoàng thượng xem giúp thần thiếp có đẹp hay không? Cái gì? Nàng ta dám sắp xếp trẫm thị tẩm 2 phi tần trong một đêm sao? Đúng là gan to vô cùng. Dám nghĩ ra cách này để thu hút sự chú ý của trẫm. Sớm muộn gì trẫm cũng xử người, cẩu hoàng hậu. Truyền chỉ của trẫm, tối nay trẫm đến Trung Cung. Không phải, hoàng thượng. Nương nương đừng quản. Chắc chắn là hoàng thượng đi trừng phạt hoàng hậu thật nặng. Cũng đúng, hoàng hậu làm ra chuyện như vậy không phạt mới lạ. Đợi hoàng thượng thay nương nương rút xong cơn tức này, tự khắc quay về tìm nương nương. Vì bằng nương nương quay về chuẩn bị thị tẩm đi. Đi thôi. Hoàng thượng không phải đến trách phạt hoàng hậu nương nương sao? Ai nói trẫm muốn phạt nàng ta chứ? Nếu như hoàng thượng không trách phạt nương nương, vậy tại sao lại đến điện phụ? Trẫm không muốn nhìn thấy mặt nàng ta, nên phải làm lấy lệ cho nàng ta xem. Truyền lời cho hoàng hậu, tối nay trẫm phải phê duyệt tấu chương, nói nàng ta ngủ trước đi. Dạ. Nữ nhân chỉ biết ghen tuông, thật là phiền phức. Triệu công công, hoàng hậu nương nương thấy ngài vất vả, dùng chút điểm tâm đi. Nô tài tạ ơn nương nương.
Ai? Thần thiếp tham kiến hoàng thượng. Sao nàng lại ở đây? Hôm nay thần thiếp đến thỉnh an hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu nương nương giữ thần thiếp lại, nói chuyện một chút. Thần thiếp hơi mệt. Hoàng hậu nương nương bàn kêu thần thiếp nghỉ ngơi ở điện phụ. Thần thiếp cũng vừa mới tỉnh giấc. Hoàng thượng, thần thiếp đến đây xoa bóp da cho người. Hoàng thượng, thần thiếp đến đây. Hoàng thượng, để thần thiếp xoa bóp chân. Phùng Thị, người đừng quá đáng. Thật sự ngươi trẫm không trị được ngươi sao? Tất cả lui ra, đi gọi hoàng hậu đến đây. Dạ. Những người vừa rồi là sao? Ngươi có biết hậu cung mê hoặc quân dương là trong tội không? Họ mê hoặc thế nào vậy? Người 5 lần 7 lượt sắp xếp phi tần trong hậu cung quấy nhiễu lòng vua. Không phải mê hoặc thì là gì? Vậy thì kỳ lạ thật. Cũng đâu phải ta kêu hoàng thượng đến điện phủ, là hoàng thượng tự muốn đến mà. Với tư cách hoàng hậu, chăm lo hậu cung là trách nhiệm của ta, gắn kết người nhà là nghĩa vụ của ta. Để mà người trong nhà đến trung cung nghỉ ngơi thư giãn là điều đương nhiên. Hoàng thượng ở điện phủ xảy ra nhiều chuyện, họ chủ động giúp đỡ, chẳng lẽ là giúp sai sao? Ta hiểu rồi. Hoàng thượng không hài lòng với mấy phi tử đó. Vậy ta đích thân hầu hạ hoàng thượng là được rồi. Trẫm không muốn nhìn thấy ngươi. Đừng tưởng ngươi là con gái Hồng gia thì trẫm không dám làm gì ngươi. Trẫm khuyên ngươi hãy làm một hoàng hậu an phận thủ thường. Nếu như ngươi không biết làm, trẫm không ngại dạy ngươi đâu. Ta không phải con gái Hồng gia, ta là con gái Phùng gia. Hồng Hạnh, nếu ngươi an phận thủ thường, trẫm đảm bảo ngươi bình an vô sự. Nếu như ngươi còn gây chuyện nữa, đừng trách trẫm không khách sáo với ngươi. Ta cũng không phải tên Hồng Hạnh, ta tên là Phùng Hanh. Rốt cuộc ngươi có nghe trẫm đang nói cái gì không hả? Nghe thì vẫn nghe, nhưng mà người có thể gọi đúng tên ta rồi nói tiếp không? Nghe khó chịu quá đi. Đó là vấn đề khẩu âm của trẫm. Nếu như nghe thấy khó chịu thì nhịn đi. Sau này trẫm được gọi như vậy. Vấn đề khẩu âm có thể hiểu được, nhưng hoàng thượng gọi ta là hoàng hậu nghe rõ ràng lắm mà. Hoàng thượng nên gọi ta là phòng hậu, ta gọi hoàng thượng là phòng thượng, như vậy mới xứng lứa vừa đôi. Ngươi đừng lấy khẩu âm của trẫm ra để đùa giỡn đó hả? Khẩu âm có gì mà đùa giỡn. Ta chỉ muốn nghe cho quen, để sau này nghe quen không khó chịu. Ngươi không nghĩ đến việc sửa lại, ngươi còn chỉ sai cho trẫm. Sao gọi là chỉ sai được? Đây là tôn trọng. Ngươi Hoàng thượng, sao hoàng thượng đi rồi? Các muội muội còn đang đợi người. Kỳ lạ thật. cô ta nào phải là ghen tuông chứ? Trẫm đúng là đánh giá thấp cô ta rồi. Hoàng thượng, sao hoàng thượng lại giận dữ đến vậy? Thần nguyên di hoàng thượng Phan Ung dù phải xả thân cũng không từ nan. Trẫm vừa từ cung hoàng hậu ra, hoàng hậu ăn nói vô lễ, trẫm thật sự khó nhìn được. Chẳng lẽ phải phế cô ta sao? Không, lấy mạng cô ta đi. Đồ khốn nạn, quay lại. Hoàng hậu nương nương đặc biệt phân phó, nói là dùng để tẩm bổ cho hoàng thượng. Trẫm không ăn món thận này sẽ mất mạng sao? Đem cho hoàng hậu ăn đi. Không phải món thịt này rất ngon sao? Sáng không chịu ăn vậy? Người này quá tự tin bản thân, không phải chuyện tốt. Cơ thể thường đều bị bào mòn dần mà không biết, cần bồi bổ, vẫn phải bồi bổ. Hoàng hậu, gần đây tên thống lĩnh cấm vệ cứ lén la lén lút, ngày nào cũng lãng vãng xung quanh chúng ta, không biết đang bày trò gì. Chắc chắn là nhận lệnh của hoàng thượng đến dò xét hoàng hậu. Chúng ta giấu kỹ võ công đừng để hắn phát hiện. Dù hắn biết chúng ta có võ công thì việc ở bên cạnh bảo vệ hoàng hậu rất bình thường. Bọn họ làm gì được chúng ta? Nếu có một ngày bọn họ nghĩ quẩn muốn trừ khử ta,
chắc chắn sẽ trừ khử hai người trước. Nhưng mà nếu hai người giấu kỹ, khiến bọn họ lơ là cảnh giác, đến thời điểm mấu chốt còn có thể tiêu diệt họ. Nô tỳ hiểu rồi, chắc chắn sẽ giấu kỹ. Hoàng thượng, thần đã thử tất cả những người ở bên cạnh hoàng hậu rồi. Võ công của bọn họ không cao hơn thị vệ đại nội là bao nhiêu. Chẳng lẽ ba người đó biến mất không dấu vết sao? Hai thị nữ bên cạnh hoàng hậu, thêm cả cô ta, có phải vừa đúng ba người không? Phải. Nhưng bọn họ đều là nữ tử. Nữ tử thì sao? Nữ tử không làm được chuyện đó sao? Không đúng. Chắc chắn không đúng. Ba người đó nhất định là nam tử. Dạ. Thần nhất định sẽ dò xét rõ ràng. Hoàng thượng, tối nay nên đến chỗ Tề mỹ nhân. Không biết đến bao giờ mới bế được tiểu tử mập mạp. Lại sắp xếp thị tẩm, thật là phiền phức. Nhưng mà số lượng hoàng thượng đến hậu cung cũng không ít. Tại sao bụng các phi tần mãi không có tin tức gì? Không lẽ hoàng thượng có vấn đề? Trong cung có một nam nhi tuấn tú vậy sao? Trong cung lại có một nữ tử thô tục thế này sao? Ngươi là người của cung nào? Đừng lên tiếng, có người đến kìa. Mau theo ta trốn vào bụi cây đi. Thân là nữ tử, hấp tấp vội vã như vậy, còn ra thể thống gì nữa? Ta nắm tay ngươi một chút thì sao? Ngươi đừng có không biết điều. Hoàng thượng đến rồi. Ở sau lưng của ngươi. Ta quay đầu lại để ngươi chạy sao? Trời ơi, thực sự đến rồi. Ngay sau lưng ngươi đó. Kêu ngươi quay đầu lại chỉ là không muốn ngươi nhìn thấy sự hiểm ác tàn khốc của thế gian. Da dẻ mịn thật, sao lại có người ban đêm lẻn vào hậu cung? Chàng trai này mặt mũi ư nhìn thật đó. Ai cho ngươi động vào? Đã chủ động dâng đến tay ta, cứ vậy bỏ qua, chẳng phải đáng tiếc sao? Hoàng hậu để làm thế nào? Trong cung chắc chắn không được phép nuôi nam nhi đâu. Vậy thì đưa hắn đến phòng tịnh thân đi. Là muốn cắt luôn sao? Đúng vậy. Như vậy hắn có thể làm người hầu ở trong cung. Ta có thể nuôi dưỡng nam nhi rồi. Lỡ là con trai của vị đại thần nào đó, mấy tên quan lại mắng hoàng hậu thì phải làm sao? Vậy thì gán cho hắn tội danh làm loạn hậu cung trước, để bịt miệng bọn họ. Như vậy hắn có thể làm người hầu trong hậu cung rồi. Để nô tỳ đi. Nô tỳ thích làm việc này. Đi đi. Chắc chắn là tên nào vào cung làm thái giám, chạy lung tung để bị lạc. Cái này chắc không phải đâu.
Vào cung làm thái giám đều là người nghèo khổ thôi. Ban đêm xông vào hậu cung đều không phải hạng tốt lành. Cứ gì cắt là được. Quan thượng, quan thượng, Sao chân chính đến đây vậy? quan thượng, quan thượng. Đừng sợ, chỉ đau một chút thôi. Quan thượng, quan thượng, dừng tay. Thần cứu giá muộn, xin quan thượng thứ tội. Đám cẩu nô tài các người dám mạo phạm các hoàng thượng. Nô tài thật sự không nhận ra hoàng thượng là người của hoàng hậu nương nương đã đến đây phân phó. Phùng Hành. Hoàng hậu! Tiêu rồi, tiêu rồi, tiêu rồi! Chàng trai đó là hoàng thượng. Vậy cắt chưa? Tiếc là chưa cắt. Nương nương, nương nương, hoàng thượng sắp đến rồi. Nói ta ngủ rồi. Hoàng thượng nói cho dù người đang nghỉ cũng phải dậy tiếp giá. Bây giờ phải làm sao? Đừng quản, hắn đến ta sẽ ngụy biện sao? Nhưng hoàng thượng có nghe không? Hắn đâu có điếc, ít gì cũng nghe đôi chút. Châm đèn cho trẫm. Hóa ra là cô ấy. Phải nói là tên cậu hoàng đế này cũng có chút gian sắc. Hoàng hậu, người biết tội chưa? Ta có tội gì chứ? Còn giả ngốc với trẫm sao? Người dám đưa trẫm đến nơi đó là muốn giải quyết trẫm luôn hả? Không đâu hoàng thượng. Ta đưa người tới nơi đó không phải là giải quyết người. Ta muốn người nghỉ ngơi một lát thôi. Người đúng là dớ dẫn gì cũng bịa ra được. Người nghĩ trẫm là cái ngốc sao? Nhưng mà hoàng thượng cũng đâu có lập tức nhận ra ta chứ. Vậy thì ta là hoàng hậu, bảo vệ an ninh hậu cung là trách nhiệm của ta. Lỡ đâu kẻ đột nhập là tên công tử bột nào đó thì sao? Ta phải lập tức bảo vệ hậu cung chứ. Suy cho cùng vẫn là lỗi của trẫm sao? Người cũng đừng tự trách làm gì. Tất nhiên nếu hôm nay người đến chỗ của Tề mỹ nhân. Câm miệng. Thôi được, ta câm. Ngươi nghĩ ngươi không nói chuyện hôm nay sẽ bỏ qua sao? Vậy ta nói hay không nói? Ngươi có biết ra tay đánh vua vô lễ phạm thượng, trẫm có thể trị tội ngươi không? Hoàng thượng, chúng ta thành thân vài tháng, nhưng ta chưa bao giờ thấy khuôn mặt thật của người. Nếu người chê bai ta, hoàn toàn có thể phế bỏ vị trí hoàng hậu này, đuổi ta về quê nhà Tây Bắc. Từ nay về sau không làm phiền nhau nữa. Rõ ràng là ngươi đánh trẫm, kết quả là lỗi của trẫm sao? Trẫm sẽ không phế ngươi. Trẫm cho ngươi hai lựa chọn. Một là để Châu Chính đánh ngươi 50 gậy. Hai là ngươi ra tay đánh trẫm thế nào, trẫm trở lại y như vậy. Vậy ta để hoàng thượng đánh. Được, nếu là ngươi tự chọn
thì đừng trách trẫm không nương tay. Để châu thống lĩnh đánh, khó trách mọi người đồn đoán đế hậu chúng ta bất hòa. Nhưng mà nếu để hoàng thượng đánh thì giống trước đó ta ngủ thương hoàng thượng đánh hoàng thượng ngất đi, cùng một lý lẽ. Mọi người chỉ nghĩ đó là phu thê đang tán tỉnh dê dãn nhau, cho nên ta làm vậy là muốn tốt cho hoàng thượng. Không sao, cứ tới đi. Đánh ta đi. Đánh vào đây. Đánh đi. Hoàng hậu. Hoàng hậu, ngươi làm sao vậy? Ngươi nghĩ ngươi giả ngất thì chuyện này sẽ qua sao? Hoàng thượng, hoàng hậu chỉ là một nữ tử yêu đuối trói gà không chặt. Sao người đỡ đánh hoàng hậu? Người cam tâm để hoàng hậu qua đời sao? Xin hoàng thượng thủ hạ lưu tình. Truyền thái y, truyền thái y, truyền thái y, mau truyền thái y. Hôm nay trẫm sẽ thử xem người đêm đó đánh trẫm có phải là ngươi không. Hoàng thượng, xin cho di thần xem thử vì sao hoàng hậu lại ngất xỉu. Không cần xem. Hoàng hậu dù có ngất xỉu, ngươi mang theo bao nhiêu kim châm cứ châm vào là được. Trước hết vẫn nên đưa hoàng hậu lên giường đã. Bẩm hoàng thượng, nô tỳ yếu sức, không khiêng nổi hoàng hậu. Nhất định phải đưa lên giường sao? Châm dưới đất không được sao? Ở dưới đất di thần không châm cứu được, hay là phiền hoàng thượng ra tay? Cẩu hoàng hậu này làm bằng sắt hả? Một nữ tử sao có thể nặng thế này chứ? Một nữ nhân cũng bế không nổi. Chẳng phải là nhìn trẫm rất vô dụng sao? 1, 2, 3, lên. Sao hoàng thượng không đi nữa? Trẫm trật eo rồi. Xem cho hoàng thượng trước đi. Thái y, hoàng hậu và chúng ta không sao. Ngài mau xem cho hoàng thượng đi. Hoàng thượng, cẩu hoàng hậu không đáng sống. Đi, tìm cho trẫm một nhóm sát thủ hàng đầu, phải đến từ đất phong của Vĩnh An Dương, không được dính líu tới kinh thành. Thần hiểu. Chỉ là 3 tên cao thủ bên cạnh hoàng hậu đến giờ vẫn chưa lộ dấu vết. Nếu như chưa trừ khử được 3 tên đó, e rằng chuyện sẽ không thành đâu. Hai thị nữ bên cạnh hoàng hậu, ngươi dò xét tới đâu rồi? Thần vẫn chưa tìm được cơ hội thích hợp. 3 người bọn họ chỗ nào cũng lộ ra vẻ đáng nghi. Cẩu hoàng hậu này e là không thể giữ lại. Bên trái. Khoảng thời gian này, hành động của chúng ta hơi dồn dập, e là đã khiến cậu hoàng đế đó chú ý. Tiếp theo, phải hành động cẩn thận. Đừng để người khác dò xét thực lực của chúng ta. Nếu hoàng thượng phái người dò xét thực lực chúng ta thì sao? Chắc chắn là Châu thống lĩnh đó. Trước đây chẳng phải hắn đã dò xét hết hộ về chúng ta sao? Trên mặt thiếu điều viết rõ ta đến đây dò xét các người. Trong bộ dạng không được thông minh lắm. Hắn quả thật không thông minh, nhưng mà hắn vẫn có sự cảnh giác của người tập võ. Vậy chúng ta phải làm sao? Hời hợt một chút. Như vậy đủ hời hợt chưa? Đủ rồi. Hoàng thượng,
Hoàng hậu hỏi, có phải tối nay hoàng thượng nên đến chỗ Tôn Tiệp Dư không? Trẫm bận công vụ, đến hậu cung làm gì? Nhưng mà nghe nói hoàng hậu đã sai người ra ngoài cung mua thật nhiều thận rồi. Cô ta muốn trẫm đến hậu cung như vậy sao? Được, ngươi đi truyền lời, nói với cô ta tối nay trẫm nghĩ lại trung cung, kêu cô ta đợi. Dạ, các ngươi cũng lui xuống đi. Hoàng thượng chưa từng nghĩ lại hậu cung bao giờ. Chuyện này có gì mà lạ? Hoàng thượng không hề có ý định ngủ cùng hoàng hậu, chẳng qua là muốn nhân cơ hội này thăm dò hoàng hậu mà thôi. Nhưng không phải cứ gặp nữ nhân là hoàng thượng thấy phiền sao? Bây giờ điều khiến hoàng thượng phiền hơn là nữ nhân này có lẽ không phải là người đơn giản. So với chuyện đó, đến gần nữ nhân có gì mà phiền chứ? Người đời nói ta quá điên dại. Ta nói người đời nhìn không thấu. Thật là khó hiểu. Thời tiết nóng bức. Đi, mang 2 mâm hoa quả cho hoàng thượng giải khát đi. Dạ. Châu thống lĩnh, sao ngài lại đánh bọn ta? Bọn ta đã phạm tội gì để bị ngài đánh đập tàn nhẫn? Hoàng hậu, Châu thống lĩnh đánh người. Ngài định bỏ đi. Đánh bọn ta. Nếu ngài không nói rõ ràng, đừng hòng rời đi. Nói rõ đi. Hai người cẩn trọng lời nói. Ta định lấy mạng các ngươi khi nào chứ? Vậy tại sao Châu thống lĩnh lại đánh lén bọn ta chứ? Đúng vậy, Các người buông tay. ta không buông. Nếu ngài không nói rõ, bọn ta sẽ không để ngài. Rời đi. Không cho ngài đi. Hai người các ngươi công khai tục quần nam tử, không biết xấu hổ hả? Cũng đâu phải bọn ta cố ý tục quần ngài. Bọn ta chỉ muốn một lời giải thích. Đúng là vô liêm sỉ. Châu thống lĩnh, như vậy là sao? Hai người đó, Châu thống lĩnh đánh các ngươi là ngài ấy sai, nhưng các ngươi cũng không thể tuột quần ngài ấy được. Bọn nô tỳ chỉ muốn làm rõ tại sao ngài lại vô cớ đánh bọn nô tỳ. Là do quần ngài ấy không được chặt thôi. Vậy sao? Vậy chắc phải để trong cung chuẩn bị cho ngài ấy vài chiếc quần chặt hơn. Nếu không, lần sau người khác nhìn thấy mông ngài ấy, người trong hoàng cung vốn da mặt mỏng sẽ thấy xấu hổ lắm. Sắp xếp đi. Ngươi đó. Dạ. Thần chưa từng nhìn thấy người nào lại trơ trẽn như vậy. Thật là quá đáng. Chứng tỏ số người ngươi gặp còn quá ít. Bọn họ khó đối phó như vậy. Sao hoàng thượng không ra mặt giúp thần chứ? Trẫm không muốn mất mặt. Hoàng hậu đã tắm chưa? Vẫn chưa. Chưa tắm mà đã lên giường. Ta đâu có đủ mồ hôi. Trước giờ phi tần hậu cung tiếp giá, ai nấy đều xông hương tắm gội thay phục.
Chỉ sợ bản thân để lộ dáng vẻ xấu xí. Cô ta thì hay rồi, kêu đi tắm thôi cũng khó khăn nữa. Thân là hoàng hậu, ngươi phải đảm bảo mình luôn đoan trang và sạch sẽ mọi lúc. Đây là điều cơ bản nhất. Hay là ta mặc lại phượng bào, đội phượng quan, đoan trang sạch sẽ hơn ai hết. Trẫm kêu ngươi đi tắm. Hoàng thượng xem sách cứ xem đi, quản nhiều vậy làm gì? Làm việc phải chuyên tâm, làm hai việc một lúc không tốt đâu. Rốt cuộc ngươi có đi không? Chiều nay ta tắm rồi, cứ vậy đi. Chỗ của ta là như vậy đó, không sạch sẽ như chỗ hoàng thượng. Nếu hoàng thượng chê, có thể tự về phòng ngủ. Đúng là có mùi thật. Mai đổi mặt khác đắp. Trong cung không có chăn đệm để thay sao? Tối nay buồn ngủ quá, để sao đi. Cậu hoàng hậu này tìm đủ mọi cách để muốn đuổi Trẫm đi. Trẫm cứ ở lại để xem cô ta giở trò gì. Thơm mà. Hoàng hậu đang làm gì vậy? Ngủ chứ gì. Chẳng lẽ hoàng thượng đến đây để nói chuyện phím? Vậy chẳng phải lãng phí thời gian tốt đẹp sao? Sao ngươi lại thô tục đến vậy chứ? Ta là người thô tục như vậy. Trẫm cảm thấy nên từ từ từng bước một. Tuy chúng ta đã thành hôn nhưng vẫn chưa hiểu rõ về nhau. Ngủ một giấc là hiểu ngay mà. Ít nhất Trẫm cũng phải biết hoàng hậu thích và ghét gì chứ. Làm bộ làm tịch. Ngươi hỏi đi. Bình thường hoàng hậu ở Tây Bắc sinh sống thế nào? Hiện tại ở trong cung có quen không? Chỉ cần có cơm ăn là sống được. Đây ở đâu có quen. Bình thường cưỡi ngựa bắn cung hay cầm kỳ thi họa? Tư chất bình thường, chẳng biết gì hết. Vậy sao người lại có danh xưng nữ bá vương Tây Bắc? Giờ quyền thế ở Tây Bắc chứ sao. Ước hiếp kẻ yếu quen rồi. Nhưng hôm đó hoàng hậu ra tay đánh Trẫm, không giống người có tư chất tầm thường. Ta đã giải thích với hoàng thượng rất nhiều lần rồi. Hôm đó ta tưởng là công tử bột nào đó. Nếu ta biết hoàng thượng, sao ta dám ra tay? Hơn nữa, hoàng thượng cũng đã đánh trả lại rồi mà. Còn đánh ta ngất xỉu. Ăn không nói có. Trẫm còn bị trật eo vì bế người đó. Chứng tỏ hoàng thượng đã chăm chỉ rèn luyện đi. Ngươi nghĩ là do eo của Trẫm không khỏe sao? Trẫm lại nghĩ là do hoàng hậu nặng quá đó. Dù sao Trẫm chưa từng thấy nữ tử nào nặng như ngươi đâu. Nhưng mà thân hình hoàng hậu nhìn vào không giống như người nặng ký. Trừ khi thịt của ta vừa săn vừa dày. vậy sao? Hay là ngươi sờ thử xem. Ngươi đang quyến rũ Trẫm sao? Sao gọi là quyến rũ? Cùng lắm chỉ là chọc ghẹo thôi. Đương nhiên thịt của ta quả như là săn chắc hơn những nữ tử bình thường, nên nặng hơn một chút. Nhưng mà cũng đâu đến nỗi nặng dữ vậy. Có khi nào đêm đó hoàng thượng là chưa ăn no nên tính nhầm cân nặng của ta không? Khi người ta đang nóng giận, thực sự rất dễ nhớ nhầm. Nhưng mà động tác đêm đó hoàng hậu đánh Trẫm vừa chuẩn xác lại vừa dứt khoát, không giống sức lực của một người bình thường. Có lẽ là do ta ở Tây Bắc làm heo mổ chó quen rồi. Dù sao Tây Bắc cũng nhiều heo chó. Làm heo mổ chó sao? Đúng vậy. Heo chó ở đó chạy nhanh lắm. Nếu ta không nhanh tay, chẳng phải chúng chạy mất sao? Hoàng hậu đang so sánh Trẫm với heo chó đó hả? Sao hoàng thượng có thể so với heo chó được? Ý ta là hoàng thượng không thể so với heo chó.
ta là hoàng thượng không thể so với heo chó. Hồng Hạnh, Ý ta là chó heo không bằng hoàng thượng. Hoàng thượng, đêm đã khuya rồi, đừng giận nữa. Ngủ sớm đi, tốt cho sức khỏe. Nghe lời đi. Nào. ngủ gì mà ngủ? Hoàng thượng, người thấy nóng hả? Nhưng mà ta không thấy nóng. Nếu muốn cân bằng cho cả hai, hay là hoàng thượng lột hết ra ngủ đi. Ngươi nghĩ hay quá ha. Trẫm khát rồi, đi rót cho trẫm ly nước. Được. Hoàng thượng trăm công ngàn việc, hầu hạ hoàng thượng là trách nhiệm của ta. Đừng nói là rót ly nước cho hoàng thượng, mà dân tận miệng người cũng là điều ta nên làm. Cứ chờ đó ha. Hoàng thượng, người không sao chứ? Tại đôi chân dài của hoàng thượng, ta không cẩn thận là dấp một cái, tiện tay túm đại túm móng rồng của người. Bây giờ hoàng thượng cảm thấy thế nào? Ngươi chắc chắn là không có ý định mưu sát vua sao? Mưu sát vua có lợi gì cho ta chứ? Mưu sát vua có lợi gì cho ta chứ? Muốn chầu trời cũng phải đợi hắn có người đối giỏi mới được. Bây giờ chầu trời ai lên tiếp quản? Trẫm biết ngươi không dám. Trẫm cho ngươi biết, nếu ngươi có ý đồ gì khác, trẫm sẽ không để ngươi bước ra khỏi trung cung đâu. Hoàng thượng, ta vốn định đi gọi thái y cho người. Còn không mau đi. Đế hậu thường xuyên truyền mình lúc nửa đêm. Người trẻ như bọn họ biết chơi, nhưng cái tân già của mình làm sao mà thức đêm nổi chứ. Tham kiến nương nương. Tối nay hoàng thượng bị thương ở eo, ngài mau xem thử có nghiêm trọng không. Dạ. Nhưng tiệm xem luôn. Chuyện kia. Đã hiểu. Đã hiểu. Hiểu cái gì? Chuyện này hoàng thượng hơi xấu hổ, ngài cứ tiện tay xem thử. Dạ. Đã hiểu. Lần trước đã nghi ngờ hắn, lần này không xem sao mà được. Hậu cung còn trông chờ hắn ban phát ân huệ. Hoàng thượng. Hoàng thượng, hoàng thượng không chữa nữa sao? Có bệnh phải chữa chứ hoàng thượng. Trẫm rất ổn. Thái y thế nào? Hoàng thượng, ngoài việc bị tổn thương ở eo, thân thể rất khỏe mạnh. Không đúng. Vậy sao chưa thấy đơm qua kết trái? Có lẽ là chưa đến lúc thôi. Có lẽ chưa đủ lửa. Như vậy đi, ngài dư cơ hội chữa trị eo cho hoàng thượng, kê thêm thuốc bổ trợ sức mạnh dùng eo, giúp hoàng thượng khôi phục như thế. Nghe nói tối qua hoàng thượng nghỉ lại trung cung, còn bị trật eo nữa. Thậm chí còn gọi thái y đến ngay trong đêm. Hoàng hậu nương nương còn sai thái y kê loại thuốc đó nữa. Hoàng thượng, xin người đừng hướng lạc quá độ, làm tổn hại long thể. Bây giờ eo của hoàng thượng rất yếu, càng nên tránh hành động quá khích. Mọi việc đều phải hành xử ôn hòa. Trẫm chưa từng đắm chìm vào sắc đẹp, vậy mà lại bị triều thần gán cho cái danh hướng lạc quá độ. Còn hành động quá khích nữa chứ. Quá khích cái gì? Quá khích chỗ nào chứ? Hoàng hậu nương nương không hổ là chủ lục cung, không chỉ khoan dung độ lượng, còn có thủ đoạn có sức quyến rũ. Thảo nào hoàng thượng lại say mê quên cả lối về. Đúng đó, nương nương, thời thiếp cũng muốn học hỏi kinh nghiệm để có thể sinh được quý tử. Kinh nghiệm thì không dám nói, nhưng mà lời khuyên thì ta có đó. Cả nhà đừng ngại ngùng, lúc hoàng thượng đến cứ giữ chặt người trực tiếp làm thôi. Như vậy còn sợ không ôm được con trai sao?
Hoàng hậu quả nhiên rộng lượng hào sản, không tranh sủng. Thần nghe nói là hậu cung với sự quản lý của hoàng hậu rất là hòa thuận êm ấm. Gần đây hoàng thượng thường xuyên đến Di Thanh cung và các cung khác, sao lại không thấy đến Trung cung của hoàng hậu nữa? Cô ta chỉ mong trẫm không đến. Nhưng hoàng hậu và hoàng thượng bằng mặt không bằng lòng cũng không phải là cái lâu dài. Hay là hoàng thượng hãy nỗ lực hơn, làm hoàng hậu nảy sinh tình yêu với người. Nếu như hoàng hậu một lòng một dạ vì hoàng thượng, mọi việc đều ưu tiên hoàng thượng, lúc nào cũng nghĩ cho hoàng thượng, còn sợ không thể nào kiểm soát phụng gia hay sao? Nếu hoàng hậu có thể ưu tiên trẫm trong mọi việc, đặt trẫm lên trước gia tộc của mình, thì hoàng hậu này cũng đáng để giữ lại. Nói nghe hay lắm, nhưng trong đầu hoàng hậu hoàn toàn không có mấy thứ tình tình ái ái đó. Đó là vì hoàng hậu vẫn chưa cảm nhận được tình ý của hoàng thượng. Đương nhiên, sức hút của hoàng thượng vô hạn, cả hậu cung đều phải nghiêng mình. Giả sử hoàng thượng chịu bỏ chút tâm tư cho hoàng hậu, ngươi hiểu rõ hơn cả trẫm sao? Thần nào dám chứ. Thần chỉ nói suông thôi. Việc mài gươm ra trận vẫn cần đích thân hoàng thượng làm mới được. Hoàng thượng xảy ra sự cố ở chỗ hoàng hậu, e rằng vẫn chưa viên phòng nhỉ. Vì cân nhắc đại cục, chuyện viên phòng bất kể ra sao cũng phải làm. Nếu không nhìn như là hoàng thượng khinh rẻ hoàng hậu, tình cảm đế hậu bất hòa, rất dễ bị kẻ khác lợi dụng thời cơ. Không cần ngươi dạy trẫm. Thần chỉ nói đến đây, hoàng thượng xem xét là được. Đúng rồi. Trước tình đang trước đây ngươi đưa cho trẫm, dường như dược tính không ổn định. Có phải ngươi làm việc lâu rồi bắt đầu qua mặt trẫm được không? Thần nào dám chứ. Đan dược vẫn luôn do thần đích thần kiểm soát, chưa từng xảy ra sai sót. Hoàng thượng, đây là bản tăng cường, thần mới nghiên cứu lại. Đây. Sau khi dùng, sẽ đi sâu vào đáy lòng, dụ dỗ một mặt khác của nàng. Những nhu cầu cô đơn khó nhịn đó. Đừng có lảng tránh. Trẫm hỏi người, đêm tân hôn, trẫm nói cho hoàng hậu uống trước tình đan cũ, tại sao cô ta không có chút phản ứng nào? Có chuyện này sao? Xin hỏi hoàng thượng, cho hoàng hậu uống bằng cách nào? Pha vào rượu. Thuốc này không kỵ trà rượu, sao lại như vậy chứ? Hoàng thượng có tận mắt nhìn thấy hoàng hậu uống không? Ly rượu của cô ta đã cạn rồi, vậy có khi nào là hoàng hậu không hề uống không? Cẩu hoàng hậu, đêm tân hôn, cả rượu hợp cẩn cũng không uống, sao có thể hết lòng đặt trẫm vào mắt chứ? Ban đầu vẫn còn chưa quen, đợi bên nhau lâu rồi, tự khắc sẽ thay đổi suy nghĩ. Huống hồ, chắc hoàng thượng cũng chưa uống rượu này phải không? Trẫm không hứng thú với nữ nhân. Muốn trẫm tự mình thử viên phòng với hoàng hậu, trẫm không làm được. Nhưng mà trẫm có thể vì đại cục mà diễn kịch với cô ta. Chỉ cần để cô ta uống lại trước tình đan bán tăng cường này, gây ra ảo giác viên phòng với trẫm là được. Nếu hoàng hậu uống viên thuốc này, trẫm cũng không ngại thưởng thức một chút dáng vẻ xấu xí đó. Nếu ngươi còn dám qua mắt trẫm, cẩn thận cái đầu của ngươi. Thần không dám. Hoàng thượng, Thêm một ly nữa mặn quá đi. Món ăn tối nay quá mặn, xem ra không thể giữ đầu bếp này. trẫm cũng muốn thêm trà. Để đó đi, trẫm tự đó. Hoàng thượng lắm chuyện thật. Hoàng thượng đã rót xong rồi, hoàng hậu còn muốn uống nữa. Trẫm xong rồi. Hoàng thượng còn uống không? Trẫm đủ rồi. Được rồi, không còn sớm nữa, lui xuống đi.
Dạ. Hoàng hậu ngủ trước đi, trẫm xem xét một lát. Người xem đi, ta mệt rồi. Nguyễn Lan, cuối cùng chàng cũng đồng ý ở bên ta rồi. Lưu Lan, Lương Lan, Lương Lan, đừng giận mà. Nguyễn Lan, Mùi Nho, ta đối với chàng mới là thật lòng. Nguyễn Lan, cuối cùng chàng cũng đồng ý ở bên ta rồi. Lưu Lan, bàn tay nhỏ này không hổ là tay của văn nhân, vừa sạch sẽ vừa trắng trẻo, còn có mùi nho nữa. Lương Lan à, đừng giận. Ta với hai người họ chỉ là gặp dịp thì chơi thôi. Ta đối với chàng mới là thật lòng. Chàng trai này còn đẹp hơn nữa. Qua đây với ta đi. Ngươi còn lườm ta. Cậu hoàng hậu chơi bời thế này sao? Cô ta đâu chỉ tình ngắn tình dài với một người, mà là tình ngắn tình dài với cả đống người. Trong một đống chàng trai này, hoàn toàn không có chỗ cho trẫm. Cái khác ta không biết, chỉ biết mấy trò đặc biệt thôi. Chờ ta nha. Ngươi cũng muốn chơi sao? Ngươi từ từ. Nào. Cậu hoàng hậu, người điên rồi hả? Hồng Hạnh, ngươi làm gì vậy? Hồng Hạnh, ngươi có biết mình đang làm gì không? Xem chuyện tốt ngươi làm đi. Tới đây. Ngươi không thích sao? Ta tưởng ngươi thích lắm chứ. Ngươi thích thì có. Ngươi đừng chạy. Ngươi không phải là người. Ngày mai trẫm sẽ xử tử ngươi. Độc khốn nhà ngươi. Chửi đi, tha hồ chửi. Ngươi càng chửi ta càng vui.
Hồng Hạnh, trẫm muốn lấy mạng ngươi. Hoàng thượng, nên thức dậy lên triều rồi. Hoàng thượng, cút đi. Triệu công công, chúng ta mau cút đi thôi. Chuyện gì vậy? Mù rồi hả? Không biết. Nói chung là không nhìn thấy gì hết. Hoàng thượng, người đã làm gì ta vậy? Dù gì cũng là phu thê, người ra tay độc ác quá đi. Hoàng hậu nói, đánh là thương, mắng là yêu mà. Hoàng thượng, đau quá. Vừa không nhìn thấy vừa đau. Đủ rồi. Trẫm bị ngươi hại ra nông nỗi này. Trẫm đã nói gì chưa? Ta, Đừng dí vào nữa. Buông ra. người buông trước đi. 3, 2, 1. Cùng buông. 3, 2. 1. Cô ta dám ra tay với trẫm. Nếu không phải là vì cha cô ta đang lâm le ở Tây Bắc, trẫm công khai xử tử cô ta cũng không quá đáng. Người khác uống trước tình đan chỉ khao khát không ngừng. Cô ta thì hay rồi. Uống trước tình đan xong lại trực tiếp phát điên luôn. Lương Lan là ai? Nguyễn Lan là ai? Lưu Lan lại là ai nữa? Hả? Ta, bọn ta, đây là bạn bè. Trẫm thấy là người tình của hoàng hậu thì có. Bọn ta hoàn toàn trong sạch mà. Không có gì hết. Trẫm cảnh cáo người. Nếu bây giờ người nói cho trẫm biết, trẫm có thể bỏ qua chuyện cũ. Nhưng nếu sau này trẫm phát hiện ra, ngươi cứ chờ mà chịu tội khi quân đi. Hoàng thượng, ta lớn tuổi như vậy rồi, đúng là có tâm tư đó đối với những chàng trai đẹp. Nhưng gì, lý do này lý do nọ, tới nay vẫn chưa có được một ai. Bây giờ ta đã là hoàng hậu rồi, đừng nhắc chuyện quá khứ nữa. Những chuyện trước khi người làm hoàng thượng, ta cũng đâu có nhắc chứ. Đừng nói đến quá khứ của trẫm, mà ngay cả hiện tại cô ta cũng chẳng bận tâm. Cẩu hoàng đế, Sao trẫm lại lấy một kẻ như thế này chứ? hay cho hoàng hậu cũng không biết tố quan của hoàng thượng mãnh liệt đến mức nào, dám cào thẳng lên mặt của hoàng thượng. Lúc bổn cung ở bên hoàng thượng, chưa từng mất kiểm soát để mất cào lên mặt hoàng thượng. Đừng nói là mặt, cả lưng cũng chưa từng cào. Nương nương đừng giận. Nghe nói Vĩnh An Dương và Dương Phi đã đến kinh đô rồi. Dương Phi bà tới, trong mắt hoàng thượng còn chỗ cho hoàng hậu sao? Truyền ý chỉ bổn cung mời Dương Phi đến đây ôn chuyện. Dạ. Cậu hoàng đế đó cũng không kiềm chế được mà đánh ta một quyền. Sáng nay lúc hoàng thượng đi, đằng đằng sát khí. Sao mà không đằng đằng sát khí được? Hắn muốn lấy mạng ta luôn. Tối qua rốt cuộc hoàng thượng và hoàng hậu xảy ra chuyện gì? Tối qua e là ta dính bẫy. Kiểm tra tẩm cung một lượt. Trước tình đan đâu? Không lẽ trung cung đó chứ? Triệu Như Hải, mau đi tìm. Dạ. Nương nương, hôm qua hoàng thượng đã đánh rơi một bản tấu chương quan trọng trong tẩm cung của nương nương, đặc biệt phái nô tài đến đây để tìm. Nếu đã là tấu chương quan trọng thì không thể để mất. Vào trong tìm đi. Dạ.
Hai cô nương đang tìm gì vậy? Đồ lót của hoàng hậu mất rồi. Có khi nào hoàng thượng mang đi không? Chắc là không đâu. Hai cô nương vẫn nên tìm thêm đi. Đồ lót của hoàng hậu mà ngươi cũng dám nhìn. Cẩn thận ta móc mắt ngươi. Triệu công công, tứ chưa quan trọng mà ông tìm là cái này hả? Cái này chắc không phải. Không phải cái này. Nhưng mà tối qua hoàng thượng ngồi trên ghế xem quỷ tống chương này lâu lắm đó. Thế nào rồi? Vậy lão nô không làm phiền nương nương nghỉ ngơi nữa. Thu hoạch được gì rồi? Tìm thấy cái này. Đây là cái gì vậy? Vĩnh An Dương Phi đến ý kiến. Hoàng thượng. Sao rồi? Tìm thấy bình sứ chưa? Bẩm hoàng thượng, không tìm thấy bình sứ mà hoàng thượng nói. Nhưng mà hoàng hậu nương nương giúp người tìm ra một quyển tấu chương. Nếu chiếc tình đang rơi vào tay của cậu hoàng hậu, chắc chắn cô ta sẽ tìm Từ Lai để kiểm tra xem đó là thứ gì. Thông báo Từ Lai, nói hắn ta tránh mặt vài ngày. Bẩm hoàng thượng, muộn rồi. Từ đại nhân đã bị hoàng hậu nương nương triệu vào trung cung rồi. Thiếp thân đến bái kiến hoàng hậu nương nương. Ngươi là... Thiếp thân là Vĩnh An Dương Phi. Tấu chương của trẫm ở đâu rồi? Sao vẫn chưa dọn bữa? Nô tài đến Ngự Thiện phòng hỏi, bên đó nói là bữa ăn của hoàng thượng đã dọn rồi. Dọn rồi sao? Dọn đi đâu? Là trẫm qua mắt hay là dọn món ăn tàng hình vậy? Dọn đến Lưu Phương Hồ rồi. Hoàng hậu nói là đêm nay trăng đẹp, muốn mời hoàng thượng đến hồ để ngắm trăng dùng bữa. Trẫm muốn xem cô ta giở trò gì nữa đây. Sao hôm nay hoàng hậu lại có nhã hứng như vậy? Từ Lai nói hôm nay là ngày đẹp trời, thích hợp ngắm trăng bên hồ. Sao lại không thắp đèn? Đâu phải không nhìn thấy. Bên hồ nhiều muỗi, chúng ta cứ lặng lẽ, đừng đánh thức chúng. Sao không buông tấm màn này xuống để chống muỗi? Vậy làm sao ngắm trăng được? Vậy chân nến và màn chống muỗi dùng để làm gì chứ? Để trưng bày sao? Để tăng bầu không khí. Cho nên hoàng hậu sắp xếp bữa tối ở đây là để vừa cho muỗi ăn, vừa ăn cơm trong bóng tối, vừa ngắm trăng sao? Món ăn nguội hết rồi, hoàng thượng ăn hay là không ăn?
Bây giờ hoàng thượng yên tâm rồi chứ. Sao nàng ấy lại đến đây? Nàng ấy đến đây làm gì? Ai? Để ta xem nào. Đây chẳng phải Vĩnh An Dương Phi sao? Hoàng thượng, mắt người tốt thật. Cách xa như vậy mà cũng nhìn ra được. Châu Chính đâu? Chắc là lang thang chỗ khác rồi. Ngoan ngoãn một chút, im lặng ở đây cho ta. Vĩnh An Dương Phi, sao muội lại đến đây vậy? Buổi tối không có việc, thần nữ ra ngoài tản bộ tiêu thực. Có làm phiền hoàng thượng và hoàng hậu không? Không không, không phiền đâu. Mau ngồi xuống đi. Ngồi đi. Buông xuống đi. Nếu đã vậy, trẫm không quấy rầy thêm. Còn có gì? Hoàng thượng cứ vậy tránh mặt ta sao? Như vậy không được. Không thể để người khác nhìn thấy được. Buông xuống. Buông xuống hết. Buông rèm xuống, ánh sáng sẽ tối đi. Lúc này nến sẽ phát huy tác dụng. Phải thắp lên. Ta biết hoàng thượng và Dương Phi là thanh mai trúc mã từ nhỏ cùng nhau lớn lên. Nếu có hiểu lầm gì, cứ trao đổi sâu sắc với nhau. Khúc mắc này sẽ được giải quyết thôi. Ở đây có rượu, có điểm tâm. Hai người cứ từ từ ăn uống, từ từ tâm sự. Ta có việc nên đi trước đây. Hoàng thượng yên tâm, trong phạm vi nửa dặm tuyệt đối không có bất kỳ ai xuất hiện. Nếu Vĩnh An Dương đến, ta giữ chân ngài ấy, tuyệt đối không để họ phá hỏng chuyện tốt của hai người. Hồng Hạnh, trẫm đã từng nói rồi, không được tư tiên sắp đặt những chuyện này. Hoàng thượng, đừng hét lớn như vậy. Chúng ta có gì từ từ nói. Ngươi xem, ngươi làm Tiểu Kiều Kiều sợ rồi. Trong cung trên dưới ai cũng biết tối nay chỉ có hai chúng ta ngắm trăng dùng bữa ở đây. Bất kể thế nào cũng không thể nghi ngờ Dương Phi. Chuyện này có ta lo. Hai người không cần lo lắng gì. Câu cuối cùng, hoàng thượng không được hét lớn nữa. Tiểu Kiều Kiều không phải để quát nạt đâu. Thẩm Phụng, Dương Phi có gì thì nói đi. Giọng điệu đừng có yếu điệu như vậy được không? Trẫm vừa mới ăn no, không muốn phải nôn ra. ta biết hoàng thượng giận ta, không muốn gặp ta, thậm chí không muốn nói thêm với ta một lời nào. Lần này vào kinh, ta không có ý gì khác, chỉ là muốn giải thích với hoàng thượng thôi. Trẫm cho rằng Dương Phi không cần phải giải thích với trẫm. Lần này Dương Phi vào kinh, trẫm vốn dĩ muốn giữ khoảng cách với Dương Phi, nhưng Dương Phi lại cố tình xen vào đây. Nếu đã như vậy thì hôm nay cứ nói cho rõ ràng mọi chuyện đi, để tránh sau này dây dưa không dứt. Thẩm Phụng, Huynh đang nói gì vậy? Thẩm Phụng, Huynh đang nói gì vậy? Danh huyết của trẫm không thể tùy tiện gọi. Xin hãy chú ý thân phận. Vĩnh An Dương Phi. Trẫm và Dương Phi từng có tình cảm thanh mai trúc mã, nhưng tình cảm đó sớm đã tan biến cùng với việc Dương Phi gả cho người khác rồi. Dù trẫm từng dốc lòng tận tâm đến mấy, cũng biết vật đổi sao dời, không thể cưỡng cầu.
Lúc trước huynh ấy không đợi nói đặng lời một lời nào. Ta tưởng chỉ cần tỏ ra yêu đuối sẽ gợi lại tình cảm năm xưa. Huynh ấy sẽ quay đầu. Nếu hoàng thượng đã tuyệt tình như vậy, sao còn quay lưng lại với ta? Sao không quay lại nhìn ta mà nói? Huynh quay lại đi. Sao vậy? Không dám ư? Rõ ràng là miệng cứng lòng mềm, nói trắng ra là đang giận dỗi ta thôi. Trẫm liên tục nhường nhịn, liên tục giữ thể diện cho Dương Phi. Trẫm tự cho rằng trẫm và Dương Phi, cô nam quả nữ ở chung một nơi, sẽ tổn hại thanh danh Dương Phi. Nhưng Dương Phi lại nghĩ rằng trẫm không dám đối diện, nên không dám quay người lại. Dương Phi đã gả cho người khác, còn là đệ tức của trẫm. Dù trẫm có đần độn vô năng đến đâu, cũng biết rõ 4 chữ lễ nghĩa liêm sĩ nên viết như thế nào. Nhưng đến nay ta vẫn nhớ, ngày thành hôn, Huynh đã khóc thảm thương như thế, không ngừng xin ta đừng gả cho người khác. Mỗi lần nhớ lại cảnh này, lòng ta lại đau như cắt. Đủ rồi. Thiếu niên đó đã qua đời vào ngày hôm đó rồi. Chân tình là thứ vô giá trị nhất. Không đổi được chân tâm, cũng không đổi được lợi ích. Nếu không phải Từ Lai nói tác dụng của viên thuốc đó, cả đời đôi tiền cũng không biết bí mật của hoàng thượng. Nói sớm là được rồi, hại ta bày đủ trò, uổng phí công sức. Vẫn là hoàng hậu thông minh, biết hoàng thượng có Bạch Nguyệt Quan, không thích nữ tử khác, nên thuyết phục Vĩnh An Dương Phi đến gặp hoàng thượng. Như vậy đêm nay thuận lợi có con trai. Nô tỳ chúc hoàng hậu đương đương đạt được ý muốn. Sao lại giúp thiếp thân? Đương nhiên là bốn cung thương hoàng thượng và muội muội. Muội yên tâm, ta không phải ngăn cản hai người. Ta đến để mời muội tham gia cùng bọn ta. Ta nghe ngóng rồi, muội muội và Vĩnh An Dương có danh không có thực. Người trong lòng muội vẫn là hoàng thượng. Tối mai ta tổ chức tiệc ở Lưu Phương Hồ, mời hoàng thượng. Nếu muội muội nghĩ thông suốt thì cứ đến, mọi chuyện bổn cung sắp xếp ổn thỏa. Giả như cô ấy và hoàng thượng nối lại tình xưa ân ân ái ái, hoàng hậu lại nuôi con của hai người họ, sau này liệu có để người khác hưởng phúc hay không? Đừng lo lắng, con trai cho ta nuôi ít nhiều gì cũng sẽ phản nghịch. Vậy lỡ như lớn lên phản lại hoàng hậu thì sao? Nó phản lại hoàng hậu, ta cũng là thái hậu rồi. Hơn nữa chắc đó cũng là hoàng đế, mà hoàng đế đa số đều đoản mệnh. Cùng lắm ta nuôi thêm thằng cháu nữa. Cha ta còn sống qua được 2 đời hoàng đế, nói không chừng ta sống được 3 đời. Hoàng hậu nói rất có lý. Hoàng hậu, có người đến. Để ta xem lại. Dương gia, lúc nãy Dương Phi đi về hướng đó. Sao mới một lát thôi ta không thấy đâu rồi? Hình như là Vĩnh An Dương. Thảo nào thấy trên đầu của hắn xanh lè như vậy. Phải chặt tên đầu xanh này lại, đừng để hắn phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Này, Ngươi xong xuôi. Được rồi, lần này không ai làm phiền chúng ta. Huynh nghĩ ta muốn gả cho hắn sao? Đây là cha mẹ sắp đặt, tiền đế ban hôn, sao ta có thể làm trái? Ta luôn muốn giải thích cho huynh, nhưng huynh lại không chịu nghe.
Giải thích sao? Giải thích điều gì? Hôm nàng xin ban hôn, trẫm đã thấy hết rồi. Trẫm nghe hai tên thái giám bên cạnh tiên đế bàn tán với nhau, nói con gái của thái phó muốn gả cho thái tử. Tiên đế đấy làm lạ. Ai cũng nghĩ rằng người mà con gái Ninh gia muốn gả là trẫm. Muốn trách thì trách. Thái tử lúc đó là Vĩnh An Dương, không phải là trẫm. Như vậy, Dương Phi còn muốn giải thích gì nữa? Trẫm không nói, không có nghĩa là trẫm không biết. Trẫm chỉ muốn giữ lại một chút thể diện cho cả hai. Nhưng tại sao Dương Phi cứ muốn xé toạc mọi chuyện ra? Chuyện đã qua cứ để nó qua đi. Từ nay về sau, Dương Phi hãy làm tốt Vĩnh An Dương Phi. Chúng ta đã không còn liên quan gì đến nhau. Vậy sao? Nếu trong lòng hoàng thượng thực sự đã buông bỏ, sao hoàng thượng chưa từng nói hoài những phi tần trong hậu cung kia? Còn không phải là vì nàng sao? Khiến bây giờ trẫm rất ghét nữ tử. Hoàng hậu, hình như là hoàng thượng muốn đi. Ta hận không thể xông lên đè tới cổng nam nhân đó ra trói lại. Sao thuốc bột chưa có tác dụng vậy? Chẳng phải Từ Lai nói nửa nén hương là có tác dụng sao? Quên đừng đi mà. Buông ra. Vậy mới đúng chứ. Buông ra. Buông ra. Thẩm Phụng, ta khó chịu quá. Buông ra. Dương Phi, làm sao vậy? Thực sự rất khó chịu. Tối nay đều dùng bữa theo cẩu hoàng hậu, rượu cũng không đụng tới giọt nào. Sao vẫn dính bẫy vậy chứ? Hèn gì cẩu hoàng hậu không cho thắp đèn. Hóa ra vấn đề nằm ở cây nến. Ta thực sự khó chịu quá. Nóng quá. Buông ra. Buông ra. Rõ ràng trên điện huynh thích ta nhất mà. Đừng ép trẫm ra tay. Thẩm Phụng. Hoàng hậu và Vĩnh An Như, bọn họ tỉnh lại, tự khắc sẽ đi. Rốt cuộc là tình yêu không thật, hay là Dương Phi không đủ hấp dẫn? Chắc là thuốc chưa đủ liều. Hoàng hậu, hình như hoàng thượng đi về phía Trung Cung. Hoàng hậu, hoàng thượng đã vào cửa lớn của Trung Cung rồi. Vậy chúng ta còn quay về không hả? Đừng hoảng sợ. Nếu không trông như chúng ta đã làm chuyện sai trái, chúng ta phải quay về chiếm thế thượng phong về mặt đạo đức.
Hoàng thượng, trùng hợp quá. Hoàng hậu thấy trẫm bây giờ có hài lòng không? Nói thật lòng, không hài lòng lắm. Là vì trẫm không làm theo sự sắp xếp của hoàng hậu sao? Nhưng phòng bị đến đâu vẫn không thể phòng được hết. Hoàng hậu của trẫm là cái gì? Đói chẳng kén ăn sao? Bất kể là ai, bất kể thân phận gì, chỉ cần là nữ nhân, trẫm đều sẽ sủng hạnh hay sao? Nhưng trẫm phải làm hoàng hậu thất vọng rồi. Bất kể là gì, chỉ cần là điều hoàng hậu muốn, trẫm đều sẽ không để người tội nguyện. Người nhìn giỏi thật. Nếu không thì sao? Là một tên cầm thú không từ một ai sao? Có phải người bất lực không? Nếu người muốn thử, chúng ta về tẩm cung trước, từ từ bàn kỹ. Dù ngươi có bao nhiêu mánh khóe, trẫm cũng sẽ không để ngươi đạt mục đích. Ta... Thấy chưa, ta quá hiểu rõ tâm tư của các chàng trai. Đa số đều khẩu thị tâm phi, cứ thích mạnh miệng. Trẫm cảnh cáo ngươi, nếu còn có lần sau, trẫm Thì sao? Lấy gậy ông, đập lưng ông. Tìm cho ta một chàng trai. đừng có mơ. Trẫm sẽ khiến người hối hận không kịp. Nhìn bộ dạng hắn hốt hoảng chạy trốn, cứ như ta muốn ăn thịt hắn vậy. Có điều các chàng trai đẹp đều giống hệt nhau, nhưng mà người đẹp như hắn quả là hiếm có, khó tìm. Kế hoạch là thất bại rồi. Mặc dù kế hoạch đã thất bại, nhưng mà trong lòng ta hình như cũng không khó chịu. Vậy hoàng hậu có muốn thừa cơ bây giờ hắn còn trong sạch, xử hắn luôn không? Ý kiến này không tồi. Hắn không muốn làm cầm thú, vậy thì ta làm. Hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng, sao lại ngâm mình trong nước vậy? Trẫm đang tắm sáng, có gì không ổn sao? Không thể để người khác biết sự lúng túng của trẫm đêm qua, nếu không uy nghiêm của vua còn đâu nữa. Hoàng thượng bị điều gì đó kích thích sao? Không biết. Có lẽ đã bị Vĩnh An Dương Phi kích thích. Người dùng bữa tối với hoàng thượng không phải là hoàng hậu hả? Sao lại dính líu tới Vĩnh An Dương Phi nữa? Không biết. Châu thống lĩnh không phải đi cùng với hoàng thượng sao? Sao cái gì cũng không biết vậy? Ta tìm một chỗ ngủ một giấc thôi. Cũng không thể nói mình bị thị nữ của hoàng hậu bắt cóc đi được chứ. Như vậy thật sự là mất thể diện của thống lĩnh trong cung. Có vẻ như con đường Vĩnh An Dương Phi không đi được rồi. Hoàng thượng kiên quyết như vậy, xem ra chẳng có chút tình cảm nào với Vĩnh An Dương Phi. Đây chẳng phải ngọc bội của tên áo đen lúc chúng ta vào kinh sao? Để không có uổng phí, ta quyết định lấy ra chơi. Ngọc thì phải chơi nhiều,
để lâu sẽ mất đi độ bóng. Nghe nói Vĩnh An Dương Phi đã khóc 2 ngày trong thu hương cát rồi. Thực sự có chút uất ức. Đi, chúng ta đi xem thử. Đều là người một nhà, không cần đa lễ. Ngồi đi. Hôm nay Dương Phi đã khỏe hơn chưa? Khỏe hơn rồi. Nhìn hoàng hậu nương nương quen quá. Hình như từng gặp ở đâu đó rồi. Mặt ta trong đại chúng vậy sao? Hắn không có mắt nhìn. Đây là ngọc bội của mình mà. Không biết hoàng hậu có thuận tiện cho thần nói riêng với người vài câu không? Có chuyện gì đáng xấu hổ không thể nói trước mặt mọi người. Ta và Vĩnh An Dương không làm mấy chuyện lấy lúc sau lưng đâu. Ngọc bội của hoàng hậu đương đương đẹp thật. Thật không? Ta nhặt được đó. Hắn nhìn qua trông rất giống ngọc bội của Dương gia đó. Vậy sao? Dương Phi có nhìn nhầm không? Hay là nhìn kỹ lại đi. Dương Phi nhìn nhầm rồi. Trời ơi, Dương gia đừng có căng thẳng. Cứ để Dương Phi nhìn kỹ lại cũng không sao. Đây, thực sự là ngọc bội của Dương gia. Mặt sau đúng là khắc 2 chữ Vĩnh An. Hèn gì thiếp thân thấy quen mắt. Trước đây từng thấy Dương gia đeo. Không ngờ đúng là ngọc bội của Vĩnh An Dương. Hoàn toàn chính xác. Chỉ là không biết tại sao ngọc bội của Dương gia lại rơi vào tay hoàng hậu. Nói ra có thấy hoàng hậu không tin. Thần đã làm mất ngọc bội này từ 2 năm trước rồi. Trên đời này lại có chuyện trùng hợp như vậy sao? Sao hai người không hỏi ta nhặt được ngọc bội này ở đâu? Ngọc bội này là hoàng hậu nhặt được thật sao? Ngọc bội này là trên đường ta vào kinh. Có một đêm có một nhóm người áo đen đến ám sát ta. Ngọc bội rơi ra từ trên người của tên áo đen đó. Có thể là thần thiếp nhìn nhầm. Có 2 chữ Vĩnh An thật này. Vĩnh An Dương, ngươi đi theo ta làm gì? Thần tiễn hoàng hậu. Không cần tiễn, không cần tiễn. Nếu để hoàng thượng nhìn thấy sẽ không vui đâu. Hoàng hậu đang định đến chỗ hoàng thượng sao? Ta chuẩn bị đến Tràng An Điện dạo một vòng. Ngọc bội này nếu như để hoàng thượng nhìn thấy e là không ổn. Ngươi đừng sợ. Đến lúc đó nếu hoàng thượng có hỏi, ta sẽ nói là ta nhặt được, không phải ngươi tặng. Chắc hoàng hậu cũng biết thần tuyệt đối không có ý hãm hại hoàng hậu. Nhóm thích khách áo đen đó nếu thật sự có liên quan đến thần, sao thần lại để vật chứng quan trọng như vậy rơi lại hiện trường chứ? Thần xin thề ngọc bội này đã thất lạc từ nhiều năm trước. Lúc này xuất hiện ở chỗ hoàng hậu, chắc chắn là có kẻ muốn hãm hại thần. Xin hoàng hậu tra xét. Thật sự
Định dâng miếng ngọc bội này lên cho hoàng thượng sao? Chỉ cần hoàng hậu lặp lại câu nói đó, bất kể có phải mình làm không, hoàng thượng sẽ có đủ lý do xử tội mình mưu sát hoàng hậu. Còn truyền chuyện này về quê nhà Tây Bắc của hoàng hậu, khiến Phùng Nguyên Soái hận mình. Đến lúc đó mình sẽ mất hết quyền lực, không còn cơ hội trở mình nữa. Những điều ngươi nói ta đều biết hết. Yên tâm, ta đâu có nói ngươi là thích khách. Nói ra hoàng hậu có thể không tin. Thần không những không phải thích khách, còn từng phái người bí mật bảo vệ hoàng hậu. Đây là thứ mà thần nhận được lúc hoàng hậu mới vào cung. Chắc là kẻ đó muốn lấy mạng hoàng hậu. Ta tự hỏi đám người ở đây kia lại phải đến, thì sao là Vĩnh An Dương? Nếu hoàng thượng mà biết chắc sẽ ghi công cho ngươi. Nếu vậy, hoàng hậu thật sự muốn hại thần rồi. Đừng nói bừa, chúng ta là người một nhà, có gì mà hại hay không hại chứ. Quan tẩu, Tình thân đến bất ngờ của ngươi làm người ta khó xử lắm đó. chúng ta đều là người một nhà, dù gãy xương gần như liền nhau. Thần đệ biết sai rồi. Sau này thần đệ sẽ hành động cẩn thận, tuyệt đối không gây phiền phức cho hoàng tẩu. Dương gia nghĩ được như vậy là tốt. Nào, thật là ta làm gãy xương ngươi làm gì? Chỉ cần hoàng tẩu đừng lấy mạng của thần là được. Đừng nói bậy, chúng ta là người một nhà, không phải kẻ thù. Nếu hoàng tẩu có thể trả lại ngọc bội, thần đệ vô cùng cảm kích. Ngọc bội này không thể trả lại cho ngươi, bởi vì hiện tại đó là món đồ chơi vừa tay ta nhất. Đồ chơi gì? Hai người các ngươi đang nói gì vậy? Hôm nay hoàng hậu đến thăm Dương Phi. Dương Phi không khỏe, nên thần thay mặt ra tiễn hoàng hậu. Sao ngọc bội của Vĩnh An Dương lại ở trong tay hoàng hậu? Hoàng thượng thật tinh mắt, Dương nhìn đến nhận ra ngay đây là ngọc bội của Vĩnh An Dương. Hai người các ngươi thật là to gan. Hoàng thượng nghe ta giải thích, ngọc bội là ta nhặt được. Ngọc bội của Vĩnh An Dương dễ nhặt đến vậy sao? Thực sự là ta nhặt được, chẳng lẽ là do Vĩnh An Dương tặng ta sao? Chỉ bằng coi như ta đã biến mất đi. Hoàng thượng đừng tức giận mà, như vậy dễ gây hiểu lầm lắm. Tưởng đâu hoàng thượng đang vội vàng gán tội cho ta và Vĩnh An Dương, như vậy có thể đá văng hoàng hậu là ta, loại bỏ chướng ngại vật Vĩnh An Dương, sau đó đường đường chính chính chiếm đoạt Dương phi của người ta. Không hổ là hoàng hậu, khéo nói thật chứ. Vậy hoàng hậu nói xem, đã nhặt được ngọc bội này như thế nào? Trên đường ta vào kinh, bị thích khách ám sát nhặt được trong đêm. Việc hoàng hậu vào kinh đã đồn khắp triều đình. Chỉ là trẫm chưa từng nghe nói hoàng hậu còn nhặt được ngọc bội của Vĩnh An Dương. Chẳng lẽ là ngọc bội này là do thích khách bỏ lại lúc ám sát sao? Chỉ cần hoàng hậu nói phải, chắc chắn hôm nay mình sẽ bị nhốt vào đại lao của đại lý tự. Dùng ngọc bội của Vĩnh An Dương liên kết với thích khách, vậy chẳng phải chứng tỏ người ám sát chính là Vĩnh An Dương? Nếu đã như vậy, vật chứng ở đây còn có hoàng hậu chỉ điểm. Ê, hoàng thượng đừng có vội, ta còn chưa chỉ điểm mà. Vừa rồi không phải hoàng hậu nói là nhặt được ngọc bội này lúc thích khách ám sát sao? Nhưng ta đâu có nói là do thích khách làm rơi chứ. Vậy ngọc bội này là từ đâu ra? Sự việc là vậy. Tối hôm đó, quả thực có một nhóm thích khách đến ám sát ta, nhưng mà thời điểm mấu chốt, có hai người mặc áo đen xuất hiện, cứu ta thoát khỏi nguy hiểm. Nếu không có gì bất ngờ, ngọc bội này hẳn là do hai người mặc áo đen đó làm rơi. Hoàng hậu chắc chắn hai người mặc áo đen đó đến cứu người, chứ không phải lấy mạng người sao?
chắc chắn là đến cứu ta. Hoàng hậu có nhớ nhầm không? Sao ta nhớ nhầm được? Chẳng lẽ lúc đó hoàng thượng cũng có mặt nên nhớ rõ hơn cả ta? Vậy nên vẫn phải khen ngợi Vĩnh An Dương một tiếng. Bệ hạ minh xét, thần không dám nhận công. Chỉ là thần thật sự đã làm mất ngọc bội này từ nhiều năm trước. Hoàng hậu nên cảm tạ. Là hai anh hùng vô danh đó mới đúng chứ. Ngươi nói không sai. Nếu không phải hai người họ đi sớm quá, chắc chắn ta phải dựng cho hai anh hùng đó một tấm bia. Đúng rồi. Hiện tại trẫm đang nói chuyện ngọc bội của Vĩnh An Dương, không phải hai tên áo đen. Nếu vậy, hoàng hậu định xử lý ngọc bội này như thế nào? Chẳng lẽ là tiếp tục giữ lại trên người sao? Xin hoàng hậu giơ cao đánh khẽ, trả lại nguyên chủ. Thần vô cùng cảm kích. Hai vị đừng vội. Ngọc bội này tạm thời để ở chỗ ta. Biết đâu ta còn có thể nhớ ra thêm chi tiết vụ ám sát đó. Giữ lại tàn vật mà không chỉ định Vĩnh An Dương, còn muốn giữ ngọc bội đó làm gì chứ? Làm kỷ niệm sao? Hoàng hậu không trả lại ngọc bội, biết đâu lúc nào đó lại đổi ý kéo ta xuống bùn lầy. Đó là quan tẩu của ngươi, trẫm mong ngươi tự biết chừng mực. Thần hiểu rõ, tuyệt đối không dám cả gan. Nếu trẫm còn biết ngươi và hoàng hậu lén lút qua lại, đừng trách trẫm không nể tình. Thần tuân lệnh. Về cung đi, nơi này không hợp với ngươi. Thần tuân lệnh. Dẫn theo cả dương phi của ngươi. Chủ nhân, hoàng thượng phái người tìm sát thủ trong đất phong chúng ta, đã làm theo ý người, không ngăn cản. Thẩm Phụng, càng khôn chưa định, vẫn chưa biết được ai là người thắng đâu. Nương nương, đêm qua hoàng thượng nghĩ lại ở chỗ hoàng hậu, nghe nói động tĩnh rất lớn, cả cung đều đang đồn. Phế vật, vô tích sự. Nương nương tha mạng. Nô tỳ nghe nói sáng nay hoàng hậu đã dẫn theo các phi tần vội vã đến hành cung ngâm ôn tuyền. Chắc là đêm qua không được vui vẻ với hoàng thượng. Cô ta tự đi sao? Dạ, nô tỳ không biết hoàng hậu đến hành cung làm gì, nhưng mà đối với quý phi có lẽ đây là chuyện tốt. Lúc hoàng hậu ở trong cung chúng ta không làm được gì, nhưng mà cô ta đã ra khỏi cung thì dễ xử lý hơn nhiều rồi. Hình như sau khi hoàng hậu đi thăm Dương Phi về, cứ mang vẻ mặt buồn sầu lo lắng. Nương nương đang lo chuyện con cái sao? Lần trước không thành, chúng ta tìm thời gian khác là được rồi mà. Không được, ta nhất định phải nghĩ ra một cách đơn giản và nhanh chóng, tốt nhất là có thể mang thai ngay lập tức. U công công, ngươi xuống núi tìm cho ta mấy chàng trai tuấn tú về đây đi. Coi như chưa nghe thấy câu này đi. U công công, lời ta nói ngươi có nghe không hả? Ta muốn chàng trai tuấn tú. Nương nương, nô tài cảm thấy. Không cần ngươi cảm thấy, ta cảm thấy. Hoàng thượng muốn đến Trung Cung ngồi chơi không? Ngồi cái gì? Ngồi ghế lạnh sao? Cũng đúng, bây giờ hoàng hậu không ở Trung Cung. Nếu như hoàng thượng không yên tâm, sợ có chuyện gì xảy ra, vẫn nên đích thân đến hành cung xem sao. Ngươi nghĩ trẫm có gì mà không yên tâm chứ? Muốn đi thì cứ đi đi, cứ phải mạnh miệng. Hoàng thượng không phải là không yên tâm cách hành xử của hoàng hậu mà. Lỡ như hoàng hậu lén hoàng thượng cùng các phi tần làm loạn ở hành cung, vậy chẳng phải là gây rối cho hoàng thượng sao? Cho nên thần nghĩ là vẫn nên đi xem.
Thu dọn đồ đạc, khởi hành đến hành cung. Dạ. Không phải trẫm muốn đi đâu. Trẫm phải đến hành cung xem thử hoàng hậu ở đó rốt cuộc đang làm trò gì. Báo hoàng thượng, mật tấu của Uông Minh Đức. Uông Minh Đức có lời gì không thể trực tiếp truyền, còn phải viết tấu chương nữa. Chê trẫm mỗi ngày xem tấu chương chưa đủ nhiều hay sao? Lập tức đến hành cung cho trẫm. Một là đến đó trước khi trời tối, hai là tất cả bỏ mạng trên đường đi. Nhìn được nét cơ bắp này, sức lực tốt, ta thích. Nghe nói người đọc sách học vấn cao, nhiều trò hay, vẫn phải là ngươi. Quả nhiên trẫm đến hành cung là không sai. Biết ngay là cẩu hoàng hậu sẽ không chịu giữ mình, nhân lúc trẫm vắng mặt làm những hành vi cầm thú. Làm chuyện này eo phải tốt, đừng sợ. Nào, đến lúc đó ta sẽ bồi bổ thêm thận cho ngươi. Lại dám cả gan cấm sừng trẫm. Thời khắc tốt đẹp, chớ nên lãng phí. Đồ khốn kiếp. Quả nhiên đến rồi. Mặc dù không đến nỗi quá khó coi, mấy tên này vẫn đang quy trên đất, nhưng suy cho cùng cẩu hoàng hậu vẫn làm việc này. Cho gọi bọn họ, mà một lần gọi những 3 người. Chẳng lẽ trẫm không nên tức giận sao? Trời là trời, khẩu vị trở nên khó chịu thật rồi. Vẫn là hạng này ngon hơn. Ngay cả tức giận cũng đáng yêu như vậy. Các ngươi đang làm gì? Mấy tên này là ai? Không nhìn ra sao? Họ là những chàng trai ta vừa tìm ở dưới núi lên. Vẫn là hoàng hậu to gan. Vậy mà dám quang minh chính đại, đường đường chính chính mà nói ra. Mới có mấy ngày, hoàng hậu đã nóng vội đi tìm Nam Nhi rồi sao? Hoàng thượng đừng giận. Tuy ta có tìm Nam Nhi, nhưng ta chẳng làm gì. Vậy lúc nãy người nói cái gì mà thời khắc tốt đẹp? Người này là tiều phu, ta nhờ hắn dạy ta đốn củi. Người này là thư sinh, ta nhờ hắn dạy ta đọc sách. Người kia là nông phu, ta nhờ hắn dạy ta cấy mạ. Cho nên thời khắc tốt đẹp tất nhiên không thể trì hoãn rồi. Từ bao giờ hoàng hậu có hứng thú với đống củi cấy mạ vậy? Vừa mới nãy thôi. Ta là hoàng hậu, phải biết cảm thông, đếm thử nỗi khổ nhân gian chứ. Vậy còn đọc sách? Đọc sách cũng cần vậy sao? Đúng vậy, từ nhỏ ta ít đọc sách, học hành không tốt. Ngươi nghĩ trẫm là kẻ ngốc sao? Nhưng dù ngươi con ngốc, vẫn là kẻ ngốc đẹp trai nhất. Ngươi thật sự nghĩ trẫm không dám động đến ngươi? Mấy người các ngươi còn không mau cút đi. Đứng lại. Chuyện hôm nay, nếu các ngươi dám tiết lộ nửa lời, cẩn thận cái đầu của cả nhà các ngươi. Hoàng thượng nổi giận, giống như tiểu bạo long vậy. Tiểu Bạo Long, ngươi đúng là lời gì cũng dám nói ra ngoài. Được rồi, tiểu bạo long. Được chưa? Hoàng thượng đến hành cung, chắc là chạy đến, nhất định đói rồi. Đi, chúng ta đi ăn. Trẫm tức no bụng rồi. Ngươi thật sự nghĩ rằng ăn một bữa trẫm sẽ không truy cứu nữa sao? Vậy, người muốn truy cứu thế nào? Nếu hôm nay trẫm không đến, hoàng hậu chỉ định thỉnh giáo chuyện đốn củi cấy mạ, chứ không còn gì khác sao? Cái này thì cùng lắm mời bọn họ tắm rửa. Thực sự không còn gì khác. Nhưng mà nếu từ người bọn họ có dung mạo ưa nhìn như hoàng thượng, thì đó lại là chuyện khác. Hoàng thượng tức giận cũng khá đáng yêu chứ.
Nếu bọn ta cứ sống thế này cả đời, cũng không phải là không được. Hoàng thượng, sát thủ đến từ đất phong Vĩnh An đã vào vị trí, sẵn sàng nghe lệnh. Trẫm nghĩ lại rồi, tạm tha mạng cho cẩu hoàng hậu, chỉ cần làm cô ta tổn thương nguyên khí là được. Như vậy cô ta chỉ có thể ở trong cung, không gây ra được sóng gió gì. Dạ. Nương nương, hoàng thượng đã ngâm rồi. Trộm được y phục của hắn chưa? Y phục rất khó trộm, Triệu Công Công canh rất kỹ, không ai được phép vào. Không trộm được y phục của hắn thì không ổn. Hắn có thể chạy bất cứ lúc nào. Nô tài thật sự đã cố hết sức rồi. Trí Liễu, ngươi đến hậu cung hỏi các phi tần xem. Ngươi hỏi có ai muốn cùng hoàng thượng ngâm ôn tuyền thì dẫn họ qua đây. Các nương nương nghe nói ngâm ôn tuyền, ai cũng nói ngâm đủ rồi. Ngươi không nói là ngâm với hoàng thượng sao? Nói rồi, họ bảo sáng ngâm ôn tuyền đã mệt lắm rồi, giờ ngâm cùng hoàng thượng càng mệt hơn, nên không có ai đi. Tình hình hậu cung thật đáng lo ngại mà. Nếu đã vậy, không còn cách nào khác, ta phải đích thân ra tay thôi. Mong chờ người khác, chỉ bằng dựa vào chính mình, tranh thủ lúc hắn còn sạch sẽ. Bây giờ hoàng thượng vẫn tuấn tú, chúng ta không lỗ. Dù việc này chú trọng người ta tình ta nguyện, nhưng mà nếu hắn không muốn, hoàng hậu cũng đừng ngại dùng thủ đoạn mạnh mẽ. Nếu thuận lợi có con, sau này sẽ tránh được phiền phức. Nhưng mà ta vẫn hy vọng hắn tự nguyện. Đương nhiên rồi, nếu có thể vừa sinh con vừa nắm quyền, chắc chắn là điều tốt nhất. Đến lúc đó con trai vừa ra đời, ta lập tức làm thái hậu. Còn về tên Đại Bạo Long đó, nếu hắn ngoan ngoãn, ta sẽ nuôi dưỡng hắn. Nếu hắn không ngoan, ta sẽ dùng thủ đoạn mạnh mẽ, khiến hắn không dám nói nhảm nữa. Nương nương, Nếu đến để làm việc thì không cần nhiều lời. Quả nhiên đêm nay đến đúng rồi. Thử hỏi, trên đời có mấy chàng trai được như bệ hạ chứ? hoàng hậu đây là đang làm gì vậy? Như vậy chưa đủ rõ ràng sao? Sao nào? Hoàng hậu tự mình đến, không dẫn theo mấy phi tần sao? Không giống phong cách của hoàng hậu. Được thôi, nếu hoàng thượng cần, người cứ việc nói. Cần bao nhiêu, cho dù họ ngủ say như heo, ta cũng sẽ lôi họ dậy hầu hạ người. Không cần đâu. Làm gì đó? Vẫn chưa đủ rõ ràng sao? Mang về vào. Nếu người dám xuống đây, trẫm sẽ... Cẩu hoàng hậu đáng ghét này. Bây giờ hay rồi đó, muốn sống thì đứng yên đi. Ta nói phi từ trong hậu cung thì tắm nhiều lần, Dương phi chủ động quyến rũ, vậy mà không một ai thành công. Chắc là họ không biết đạo lý bá vương ngạnh thừa cung. Người chạy làm cái gì? Hoàng hậu đây là định đích thân thử nghiệm sao? Thử cũng chẳng sao.
Phi tần trong hậu cung chẳng nên chuyện. Vĩnh An Dương Phi trẫm cũng không hứng thú. Cho nên dù là hoàng hậu không thích trẫm, mà cũng định vì con của trẫm. Ai nói ta không thích người? Thời khắc tốt đẹp này, dưới trăng bên qua, chúng ta nghĩ mấy chuyện đó làm gì? Đương nhiên là phải vui vẻ ngay lúc này rồi. Trẫm không thích kẻ mang di tự mình xuất mã, chắc hoàng hậu cũng biết. Về điểm này, ta có cùng phẩm gì với hoàng thượng? Đối với những người tự dân mình tận nơi, hoàn toàn không tốt bằng ta chủ động đi săn. Cho nên, người càng dùng dãy, ta càng hưng phấn. Dưa ép hái không ngọt. Không ngọt sao? Khi người hái dưa còn quản nó ngọt hay không? Chắc chắn là hái trước rồi tính. Thẩm Phụng, ngươi kéo ta từ Tây Bắc đến đây rồi, không thử sao mà được? Biết đâu ta ngọt hết tận tim hoàng thượng đó. Trẫm không thích ăn ngọt. Không thử sao mà biết? Ta vốn dĩ không thích ăn đồ ngọt. Đứng yên. Hoa hôm nay thật sự rất đẹp. Ta biết. Ngươi không ngẩng đầu lên xem sao? Ta không rảnh. Thân là nữ tử, phải biết chút liêm sĩ chứ. Đó là thứ gì vậy? Ta không biết. Ta đâu phải tiểu kiều kiều của hoàng thượng chứ. Ngươi đi đâu vậy? Muốn chạy hả? Nữ nhân đều là những kẻ hư tình giả ý. Cô ta không muốn yêu thương trẫm, chẳng qua chỉ muốn có một đứa con. Một khi cô ta có con rồi, tình cảnh của trẫm sẽ càng thêm khó khăn. Người cút đi cho trẫm. Nếu ngươi dám đụng vào trẫm, Ngươi sẽ làm gì? trẫm Hoàng thượng nói xem, những thích khách ám sát ta sao không chịu bỏ cuộc vậy hả? Hết đợt này tới đợt khác. Châu Chính đã điều tra rồi. Tổng cộng có 2 nhóm thích khách. Một nhóm trong đó đến từ đất phong Vĩnh An. Không phải là 3 nhóm sao? Hoàng hậu có ý gì? Bàn tay rất đẹp. Hoàng thượng không thấy động tác này hơi quen sao? Ý ngươi là sao? Trên đường ta vào kinh bị thích khách tập kích, hắn cho ta một chưởng. Kích cỡ bàn tay này càng nhìn càng thấy quen. Lòng bàn tay
thì giống y như đúc. Chắc là trùng hợp. Trước khi ta vào kinh, hoàng thượng không ngại tự mình ra tay đẩy ta vào đường cùng. Sau đó cố ý để lại ngọc bội của Vĩnh An Dương định đổ họa cho người khác. Bây giờ thấy không kiểm soát được ta thì phái sát thủ thêm lần nữa, vẫn muốn đổ oan cho Vĩnh An Dương, phải không? Cho nên người cố ý đến hành cung sao? Trong cung khó ra tay, ra khỏi cung tiện cho người ra tay hơn. Nhưng mà ta không ngờ Thẩm Phụng chưa chịu dừng lại. Trước đây Trẫm có vài định kiến gì người, nhưng Trẫm phải giải thích. Hành động lần này không phải ý của Trẫm. Quả thật Trẫm đã sắp xếp người, nhưng không sai bọn họ ra tay với người. Nhưng người cũng sắp xếp người rồi. Đó là bởi vì trước đó hoàng hậu lén triệu tập nam nhân, làm Trẫm nói giận. Trẫm không có kêu người đi tắm. Thôi đi. Mấy chi tiết này ta cũng chẳng bận tâm. Có điều hoàng thượng còn nhớ cái này không? Quả nhiên là ngươi. Ngươi nộp mạng cho ta. Vậy ra ngươi đến hành cung là để ép Trẫm lộ diện, mưu sát vua sao? Chúng ta không cần dùng chiêu trò. Ngươi biết rõ thủ đoạn của ta, ta cũng rõ năng lực của ngươi. Dù sao chúng ta cũng từng là phu thê. Tối hôm nay chúng ta đấu một trận, phân thắng thua đi. Nếu ta không giỏi bằng ngươi, bỏ mạng với tay ngươi, cũng là ta không tự lượng sức. Nhưng mà nếu ngươi kém cỏi, thua trong tay ta, thì đó là ngươi không gặp thời. Ngươi nghe Trẫm giải thích, chúng ta có thể thương lượng. Ta lặn lội từ xa đến đây để thương lượng với ngươi sao? Ta... Phùng Thanh, ngươi thật to gan, dám đánh lòng căn của trẫm. Chuyện gì xảy ra vậy? Ta bị ảo giác rồi sao?